안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 비어있는 데가 많네요. Sao có nhiều chỗ trống thế ạ? 어제 너무 무리하셨나? Hay là hôm qua mọi người về muộn quá à? 네. 너무 반갑습니다. Rất vui được gặp mọi người ạ. 네, 한 주간 집회에 참석하시느라고 수고 많으셨죠? Mọi người vất vả nhiều khi tham gia hội thảo Kinh Thánh suốt một tuần vừa qua rồi ạ. 네. 그런데 참 한 주간 이렇게 말씀을 듣고 Việc mà một tuần nghe bài giảng như thế này ạ. 우리의 영혼이 거듭날 수 있다는 것이 참 놀라운 일입니다. Nhưng mà thông qua đó chúng ta lại được tái sinh về mặt linh hồn thì đó là một điều rất kinh ngạc ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 네. 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. Đức tin đến từ những điều người ta nghe, mà người ta nghe là khi lời của Đấng Christ được rao giảng. 우리가 천국에 가는 유일한 방법은요. Phương pháp duy nhất để chúng ta có thể vào trong thiên đàng ạ. 말씀을 듣는 겁니다. Đó chính là việc lắng nghe lời của Chúa ạ. 들으라. Hãy nghe. 그리하면 Nếu vậy, 너희 영혼이 살리라. linh hồn anh em sẽ sống. 예. 그래서 참 듣는 거는 너무 쉬운 거잖아요. Cái việc lắng nghe là điều dễ đúng không ạ? 예? 말하는 것보다 듣는 게 쉽습니다. Cái việc nghe dễ hơn là nói đúng không ạ? 말하는 건 준비를 해야 돼요. 할 말을 준비를 해야 Để 돼요. mà nói ạ, phải chuẩn bị những lời để mình nói ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리가 주님이 준비해 주신 것을 그냥 듣기만 하면 Chúng ta chỉ cần lắng nghe những lời mà Chúa phán ạ, 다 천국에 갈 수 있습니다. thì đều có thể lên được thiên đàng ạ. 이거를 잘 생각해 보셔야 돼요. Và đây là điều mà chúng ta cần phải suy nghĩ thật kỹ ạ. 이것이 얼마나 중요한 것인지, Đây là điều quan trọng biết bao ạ. 얼마나 기쁘고 Và đây là điều vui 감사한 mừng, 것인지. cảm tạ biết bao ạ. 이거 생각할 때마다 너무 기쁩니다. Mỗi khi mà nghĩ đến điều này chúng ta đều cảm thấy rất vui mừng ạ. 그죠? Đúng không ạ? 어제 몇몇 분들 이렇게 같이 끝나고 상담을 하는데 Ngày hôm qua sau khi kết thúc thì cũng có một vài vị đã nhận tư vấn ạ. 몇몇 분들은 표정이 아주 밝아지셨더라고요. Một vài vị ạ, khuôn mặt sau khi nghe bài hôm qua xong trở nên tươi sáng hơn ạ. 자, 복음은요, Tin lành ạ, 우리를 이렇게 밝게 합니다. 웃게 làm cho 합니다. chúng ta trở nên tươi sáng ạ. 예? 복음이 복된 소식이잖아요. Bởi vì tin lành là tin tức tốt lành ạ. 또 어떤 분들은 눈물도 흘리시더라고요. Cũng có vị là đã tuôn nước mắt ạ. 그리스도의 사랑이 Tình yêu thương của Đấng Christ 우리를 강권하시는도다. cảm động chúng tôi. 그 복음의 특징이에요. Đó là đặc trưng của tin lành ạ. 그래서 너무 몇몇 분들 모습을 보면서 Nói chung hôm 감사가 qua khi mà 됐습니다. thấy hình ảnh của một vài vị ạ, thực sự thầy rất cảm tạ. 잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 십자가를 통해서 우리에 대한 사랑을 증거해 주시고 Chúa đã minh chứng về tình yêu thương của Ngài thông qua thập tự giá. 또 말씀으로 친절하게 저희들을 인도해 주셔서 Và 감사드립니다. chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã dẫn dắt chúng con bằng lời thân thiện của Chúa. 주님 어두운 저희들의 삶 가운데 빛으로 비춰 주시고 Xin Chúa chiếu sáng vào trong đời sống của chúng con là bóng tối. 우리가 어디로 가야 되는지 또 무엇을 해야 되는지 알려 주시기 원합니다. Cũng xin chiếu sáng cho chúng con biết đi đường nào và chúng con phải làm gì. 오늘 또 주님의 사랑에 대해서 또 증거되는 시간입니다. Hôm nay cũng là thì giờ để làm chứng về tình yêu thương của Chúa. 이번에 말씀을 들었던 많은 사람들 그 말씀이 마음속에 심겨질 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để lời của Chúa được truyền giao cho những người lắng nghe lần này có thể được gieo vào trong lòng của người đó. 너무나도 분명한 이 진리의 말씀을 밝히 깨달을 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho mọi người có thể nhận biết rõ được lời chân lý này. 값없이 주는 은혜를 한 사람도 거절하지 않을 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để không một ai từ chối ân điển được trao cho một cách miễn phí. 주님의 말씀을 귀 기울이고 주님 말씀을 따라가려고 합니다. Chúng con mong muốn lắng tai nghe và nghiêng tai làm theo lời của Chúa. 또 오늘도 주님의 말씀을 저희들에게 일러주시기 원합니다. Nên xin Chúa Ngài cũng làm thức tỉnh dẫn dắt chúng con trong hôm nay. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 로마서 Chúng 찾아보겠습니다. ta cùng mở sách Kinh Thánh Roma. 로마서 Roma 4장입니다. đoạn 4 ạ. Roma đoạn 4 ạ. 로마서 Roma 4장입니다. đoạn 4 ạ.
로마서 4장 6절 7절입니다. Roma đoạn 4 câu 6 câu 7 ạ. 일한 것이 없이 하나님께 의로 여기심을 받는 사람의 행복에 대하여 다윗의 말한 바. Vì vậy khi đầy cập để về phước hạnh của người được Đức Chúa Trời nhìn nhận là công chính, không bởi việc làm, David nói. 그 불법을 사하심을 받고 그 죄를 가리우심을 받는 자는 복이 있고 Phước cho người nào lỗi lầm được thứ tha, tội lỗi được khỏa lấp. 주께서 그 죄를 인정치 아니하실 사람은 복이 있도다 함과 같으니라. Phước cho người mà Chúa không kể là có tội. 네. 어제 하나님께서 사람을 지으실 때 복을 약속하셨다고 했습니다. Ngày hôm qua chúng ta đã được học rằng khi mà Đức Chúa Trời sáng tạo con người, Đức Chúa Trời đã hứa là sẽ ban phước ạ. 아브라함을 부르셨을 때에도 Kể cả khi mà Đức Chúa Trời kêu gọi Abraham ạ, 아브라함에게 복을 약속하셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã hứa ban phước cho ông ạ. 그 복은요, Và phước lành 영생의 đó, 복입니다. phước lành đó là phước về sự sống đời đời ạ. 여기 다윗이 말하고 있죠. Và David ở đây cũng đang nói ạ. 일한 것이 없이 의로 여기심을 받는 자의 행복에 대하여. Ở đây có nói rằng 6절. câu 6 ạ. Khi đề cập về phước hạnh của người được Đức Chúa Trời nhìn nhận là công chính không bởi việc làm ạ. 7절에 Câu 7 ạ. 그 불법을 사하심을 받고 죄를 가리우심을 받는 자는 복이 있다. Phước cho người nào lỗi lầm được thứ tha, tội lỗi được khỏa lấp. 사람들은 돈 많이 벌면 복 받았다 생각합니다. Còn người ta thì nghĩ rằng nếu kiếm được nhiều tiền thì đó là được phước ạ. 건강하게 장수하는 게 복이라고 생각합니다. Người ta suy nghĩ rằng sống khỏe mạnh và trường thọ đó là phước ạ. 사람들에게 인정받고 많은 명예와 영광을 얻으면 복이라고 생각합니다. Còn người ta suy nghĩ rằng nếu như có nhiều danh vọng và được nhiều người công nhận thì đó là được phước ạ. 그런데 그것은 다 일시적인 행복입니다. Nhưng mà đó chỉ là những hạnh phúc ở trong nhất thời thôi ạ. 죽음을 건너갈 때 다 모든 것을 반납하게 돼 Bởi 있어요. vì khi chết đi thì tất cả những cái đó chúng ta đều phải trả lại. 왜냐면 처음부터 내 것이 Bởi 아니었거든요. vì vốn dĩ từ đầu nó không phải là của mình ạ. 이 세상에 내 것이 어디 있습니까? Ở trên đời này cái nào mới là cái thực sự của mình đây ạ? 우리는 하나님께 다 받은 것으로 살아가고 있습니다. Tất cả chúng ta đều đang sống và dựa vào những cái mà Đức Chúa Trời ban cho 그러니까 mình thôi ạ. 죽음으로 돌아갈 때는 Bởi vậy nên khi mà chúng ta quay về với cái chết ạ, 그걸 다 놓고 가는 겁니다. chúng ta sẽ phải buông bỏ tất cả mọi thứ rồi ra đi ạ. 이 몸도요, Kể cả cái thân thể này ạ. 내 거라고 생각하잖아요. Chúng ta cứ nghĩ là của mình đúng không ạ? 죽음을 건너갈 때는 Nhưng mà khi bước qua cái chết ạ, 이 땅에 그대로 놓고 갑니다. chúng ta vẫn phải bỏ lại nó ở trên đất này mà đi ạ. 죽은 사람을 떠났다 그러잖아요. 떠났다. Người chết người ta nói là ra đi đúng không ạ? 아니 시신이 여기 그대로 있는데 어딜 Rõ là 떠났어? thể xác ở đây ạ. Ra đi là đi đâu ạ? 나라는 존재는 Một chủ thể gọi là mình ở đây ạ. 보이는 육체가 전부가 아니고요. Thể xác mà mình đang thấy này không phải là tất cả, 이 안에 있는 영혼이 진짜 나잖아요. mà bên trong này có linh hồn, đấy mới thực sự là mình ạ. 양심이 어디 있습니까? Lương tâm mình nằm ở đâu ạ? 양심은 영혼이 있다라고 하는 확실한 증거죠. Lương tâm chính là cái minh chứng rõ ràng rằng mình có linh hồn ạ. 보이지 않는 존재가 있습니다. Có chủ thể mà mình không thấy được bằng mắt ạ. 보이지 않는 세계도 있습니다. Có thế giới mà mình không có thấy được ạ. 사람에게 많은 여러 가지 일들이 일어나지만 Mặc dù có rất nhiều việc xảy ra đối với con người ạ, 가장 큰 문제가 무엇입니까? nhưng vấn đề lớn nhất của con người đó là gì ạ? 우리에게 죄가 있다는 거예요. Đó là chúng ta thì có tội lỗi ạ. 죄는요, 이 세상 살아갈 때는 큰 문제가 안 됩니다. Tội lỗi ạ thì nó không có thể trở thành vấn đề lớn khi mà chúng ta sống ở trên đất này ạ. 다른 사람에게 피해 안 주고 Nếu như mà mình không gây thiệt hại cho người khác, 그 정도의 죄는요, 큰 문제가 안 됩니다. và ở mức độ tội lỗi như vậy thì nó không phải là cái vấn đề gì lớn ạ. 그런데 언제 문제가 돼요? Nhưng vấn đề nó sẽ phát sinh khi nào ạ? 심판대 앞에서 문제가 Đó là 돼요. khi mà chúng ta đứng trước tòa án phán xét ạ. 큰 마트에 가면 Khi mà chúng ta đến một cái siêu thị lớn ạ, 사람들이 카트를 끌고 다닙니다. người ta sẽ đẩy những cái chiếc xe đẩy lớn đi để chở đồ ạ. 거기다가 온갖 물건을 다 집어넣어요. Mình có thể bỏ rất nhiều đồ vào trong đó ạ. 이렇게 쌓아서 Và mình chất đầy như thế này. 어떤 물건을 어떻게 넣든 Dù mình cho cái đồ gì vào ở trong đấy đi nữa 아무도 뭐라고 안 하죠. thì không ai nói gì đúng không ạ? 그런데 문제는 언제 발생돼요? Nhưng vấn đề sẽ phát sinh khi nào ạ? 계산대를 통과할 때. Đó là khi chúng ta đi qua quầy thanh toán ạ. 그때는 돈 없으면 큰일 나요. Lúc đó không có tiền sẽ lớn chuyện ạ. 그럼 다 돌려놔야 돼요. Nếu vậy thì tất cả chúng ta đều phải trả lại hết ạ. 못 지나갑니다. Không có đi qua được ạ. 우리가 이 땅에서 죄를 다 짓는 겁니다. Tất cả chúng ta ai cũng phạm tội ở trên đời này ạ. 그런데 죽음을 건너갈 때, 심판대를 통과할 때 Tuy nhiên khi mà chúng ta đến trước tòa án phán xét của Đức Chúa Trời sau khi chết ạ, 그때 문제가 lúc 된다니까요. đó mọi thứ này nó sẽ thành vấn đề ạ. 그 돈이 없어서 고민할 게 아니고 Lúc này không phải mình lo lắng vì là không có tiền ạ, 이 죄 때문에 고민하셔야 됩니다. mà là mình phải lo lắng về việc là tội lỗi ạ.
그게 인생에서 가장 큰 문제가 될 Đó là 겁니다. vấn đề lớn nhất trong cuộc đời của con người ạ. 그런데 그 큰 죄를요, Nhưng mà vấn đề tội lỗi lớn như vậy ạ, 우리가 일한 것도 없이 đã được ạ. 하나님께서 일방적으로 다 해결해 놓으셨어요. Đã được Đức Chúa Trời ạ giải quyết từ một phía của Đức Chúa Trời mà không bắt chúng ta phải trả một giá nào ạ. 예수님의 그 십자가 위에다가 우리의 모든 죄를 다 옮겨 놓으시고 Đức Chúa Trời đã chuyển mọi tội lỗi của chúng ta lên thập tự giá với Đức Chúa Giêsu ạ. 심판의 채찍을 누구에게 때렸습니까? Và đòn roi đã đánh lên ai đấy ạ? 예수님에게 때렸잖아요. Đã đánh lên Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 그가 징계를 받음으로 Bởi sự trừng 우리가 phạt người 평화를 chịu, 누렸습니다. chúng ta được bình an. 그가 채찍에 맞음으로 Bởi 우리가 làn roi người 나음을 mang, 입었습니다. bởi làn roi người mang mà chúng ta được lành bệnh ạ. 아, 우리의 죄가 다 사해졌구나. À, tội lỗi của chúng ta đều đã được tha. 예, 어제 그 말씀을 드린 거잖아요. Hôm qua chúng ta đã được nghe lời này rồi đúng không ạ? 죄의 삭은 사망인데요. Vì tiền công của tội lỗi là sự chết à? 예, 하나님은 공의 하나님이시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời là đấng công chính à? 봐주는 거 없습니다. Nên không có chuyện là Ngài bỏ qua cho đâu ạ. 법은요, 봐주는 게 없어요. Luật pháp thì không có chuyện bỏ qua cho đâu ạ. 법처럼 무서운 게 없습니다. Không có gì đáng sợ bằng luật pháp à? 그런데 그 모든 죄값을 Tuy nhiên mọi giá trả phải trả giá cho tội lỗi đó ạ. 합법적인 절차로 해결해 놓으셨잖아요. Đức Chúa Trời đã giải quyết mọi tội lỗi đó của mình theo từng bước ạ. 그것이 기독교에서 말하는 진리입니다. Và đó chính là chân lý mà Cơ Đốc giáo đang nói đến ạ. 그것을 복음이라고 합니다. Và đó còn được gọi là tin lành ạ. 네, 복된 소식이다. 이 Là 말이에요. tin tức tốt lành đấy ạ. 자, 3절에 Câu 3. 성경이 무엇을 말하느뇨? 아브라함이 하나님을 믿음에 이것이 저에게 의로 여기신 바 되었느니라. Kinh Thánh nói gì? Abraham tin Đức Chúa Trời và nhờ đó ông được kể là công chính. 자, 아브라함도 믿고 의를 받았습니다. Abraham cũng đã tin và được xưng công chính ạ. 아브라함 시대에는 율법이 없었어요. Thời của Abraham thì chưa có luật pháp ạ. 아브라함은 율법 이전 사람이고 Abraham là người sống ở thời trước luật pháp ạ. 다윗은 율법 이후 사람입니다. Còn David là người sống vào thời sau luật pháp ạ. 예, 율법으로 의롭다함을 받는 게 아니에요. Không phải nhờ luật pháp mà mình được xưng công chính ạ. 예, 구약의 모든 사람들도 Kể cả tất cả những người ở trong cựu ước ạ, 오실 예수님을 바라보고 구원받은 겁니다. cũng đều nhận được sự cứu rỗi nhờ việc trông mong vào Đức Chúa Giêsu đấng sẽ đến ạ. 예수님이 오셔서 우리의 모든 죄를 사해 주실 것을 믿고 Họ tin, 구원받은 겁니다. họ nhận được sự cứu rỗi bằng việc tin rằng Đức Chúa Giêsu sẽ đến và tha hết mọi tội lỗi cho mình ạ. 우리는 신약 시대 사람들이에요. Còn chúng ta là những người đang sống ở thời đại Tân Ước 예수님이 ạ. 오셨고 2026년이 지났습니다. Chúng ta đang sống ở trong một thời đại mà Đức Chúa Giêsu đã đến và chúng ta đang sống ở thời đại cách Đức Chúa Giêsu những 2026 năm ạ. 우리는 오신 예수님을 믿는 거예요. Chúng ta tin ở đây là tin vào Đức Chúa Giêsu đã đến ạ. 구약 사람이나 신약 사람이나 똑같아요. Dù là những người ở cựu ước hay là những người tân ước như chúng ta cũng đều giống nhau ạ. 다 구세주 예수님을 믿고 구원받는 겁니다. Đều nhận được sự cứu rỗi bằng việc tin vào đấng cứu thế, đó chính là đấng Christ Giêsu ạ. 자, 예수님 이런 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói như thế này ạ. 너희가 소경되었으면 죄가 없었으려니와 본다고 하니 너희 죄가 그저 있느니라. Nếu các ngươi mù thì không có tội gì, nhưng vì các ngươi nói chúng tôi thấy nên tội các ngươi vẫn còn. 예, 예수님이 이 소경의 눈을 많이 띄워 주셨어요. Đức Chúa Giêsu đã mở mắt cho nhiều người mù ạ. 예, 여기서 말하는 이제 소경은요. Và người mù được nói đến ở đây ạ. 영적 소경을 가리키는 거예요. Đó chính là chỉ về người mù mắt về mặt phần linh ạ. 소경인데 Mặc dù là người mù ạ, 먼저 고침을 받으려면은 nhưng mà để có thể được chữa ạ, 내가 안 보인다는 걸 알아야 thì 되잖아요. trước tiên người mù phải biết là mình đang bị mù ạ. 병을 고치려면요. 내가 병이 대 chữa 있다는 bệnh ạ. 것을 알아야 되는 거예요. Để có thể chữa bệnh thì trước tiên mình phải biết mình có bệnh đã. 병이 없는데 약 먹을 수 있어요? Nếu không có bệnh ạ, mình nghĩ mình không có bệnh thì làm sao mà có thể uống thuốc ạ? 병이 없는데 수술할 수 있습니까? Mình nghĩ không có bệnh thì làm sao mà có thể phẫu thuật ạ? 안 되죠. Không được đúng ạ? 병이 있다는 걸 알아야지만 Mình phải biết là mình có bệnh ạ, 수술해야 되겠다 thì mới có thể suy nghĩ rằng mình phải phẫu thuật. 생각이 되는 거예요. Mình mới có được cái suy nghĩ như vậy ạ. 우리의 죄도 마찬가지입니다. Đối với tội lỗi của chúng ta cũng vậy ạ. 예. 죄가 있는데 Trong khi mình có tội lỗi ạ, 또 심판이 있고 심판대에서 지옥에 떨어질 운명인데 và sẽ có sự phán xét và mình đang đứng trong vận mệnh là sẽ phải đi xuống địa ngục ạ. 그걸 모르는 거예요. Nhưng mình lại không biết cái thân phận, cái số phận này của mình ạ. 영적인 소경이라서. Vì sao ạ? Vì mình bị mù về mặt phần linh ạ. 먼저는 Nên là trước tiên
이 죄가 얼마나 무서운 것인지 알아야 됩니다. Mình phải biết là tội lỗi là cái đáng sợ biết bao ạ. 그리고 우리의 운명이 얼마나 심각한 상태인지를 Và vận 알아야 mệnh 돼요. của chúng ta ở trong trạng thái nghiêm trọng biết bao, chúng ta phải biết điều đó ạ. 자, 예수님께서 이 Đức Chúa 소경의 Giêsu. 눈을 많이 띄워 주셨는데요. Đức Chúa Giêsu đã mở mắt cho nhiều người mù ạ. 마가복음 8장에 보면은 Ở trong sách Mác đoạn 8 có nói rằng 2번 눈을 띄워 주시는 사건이 이제 나옵니다. trong này có nói đến sự việc Chúa mở mắt cho người mù 2 lần ạ. 읽어 주세요. Ngài nắm tay người mù, dắt anh ra khỏi làng, thoa nước miếng lên mắt và đặt tay trên anh, rồi hỏi, con có thấy gì không? Người mù ngước lên rồi thưa, con thấy người ta, nhưng trông họ như cây cối đang di chuyển. Đức Chúa Giêsu lại đặt tay trên mắt anh chăm chú nhìn, thị giác được phục hồi và anh ấy rõ mặt mọi vật. 예. 예수님이 소경의 눈을 띄워 주셨는데 Đức Chúa Giêsu đã mở mắt cho người mù ạ. 안수 2번 안수하셨어요. Ngài đã đặt tay lên mắt của ngài này 2 lần ạ. 처음에 안수하니까요. Lần đầu tiên khi mà người đặt tay lên người này ạ, 예, 아무것도 안 보이다가 thì người này từ không thấy gì 흐릿하게 보이는 거예요. 흐릿하게. thành thấy mờ mờ. 나무 같은 게 보입니다. 나무 같은. Tôi thấy, nhưng mà thấy cái gì đó di chuyển như những cái cây. 보이기는 보였어요. Mặc dù thấy thì cũng thấy à, 그런데 분명하게 안 보이는 거예요. nhưng mà không có thấy rõ nét à. 그래서 다시 한번 안수하시니까 Nên Chúa đặt tay lên người này một lần nữa. 확실하게 보였죠. Lúc này người này đã thấy rõ à. 자, 이것도 우리에게 교훈이 된다고 할 수 Và đây 있습니다. cũng có thể trở thành bài học cho chúng ta. 반복해서 들을 때 Khi mà chúng ta nghe đi nghe lại à, 우리가 분명하게 볼 수 있습니다. thì chúng ta có thể thấy rõ ràng được à. 복음도 마찬가지입니다. Tin lành cũng vậy à. 처음에 이제 우리가 집회 참석하면요. Lúc đầu khi mà chúng ta mới lần đầu tiên nghe hội thảo à, 이 마음이 닫혀 있어요, 이렇게. tấm lòng của chúng ta đang đóng lại, khép lại như thế này à. 들어보니까 Nhưng khi mà chúng ta nghe à, 나쁜 내용 아니거든요. thì chúng ta thấy rằng đây nó không phải nội dung xấu. 그러니까 마음 조금씩 열리거든요. Nên là chúng ta bắt đầu mở lòng một chút à. 그 두 번째 들을 때는 두 번 다시 들으면 Nhưng mà đến lần thứ hai khi mà chúng ta nghe lại ạ, 이제 마음을 연 상태로 딱 듣는단 lúc 말이에요. này chúng ta nghe với trạng thái là lòng mở ra. 그러니까 처음부터 잘 흡수를 할 수 Nên là 있어요. từ đầu chúng ta có thể hấp thụ được rất là tốt ạ. 그래서 더 완전하게 보이게 되는 Và 겁니다. làm cho mình có thể nhìn thấy một cách rõ nét ạ. 이 복음도 Tin lành cũng vậy ạ. 우리가 처음 듣고 못 깨달을 수도 있어요. Có thể ngay lần đầu chúng ta nghe, chúng ta chưa nhận biết được ạ. 이 베트남 분들 보니까 여러 번 들으셔야 돼요. Và thầy thấy là người Việt ạ thì cần phải nghe nhiều lần ạ. 한 번에 깨닫는 분들은 별로 없어요. Không có mấy người nào nghe ngay lần đầu tiên mà đã nhận biết được luôn ạ. 왜냐하면 이제 모르는 것을 처음 접하는 거기 Bởi vì 때문에 sao? Mình đang tiếp cận cái mà lần đầu tiên mình mới nghe và không biết ạ. 시간이 필요한 겁니다. Nên là cần thời gian ạ. 한국에는 기독교가 유명하잖아요. Còn ở bên Hàn Quốc, Cơ đốc giáo đã nổi tiếng sẵn rồi ạ. 그래서 보통 한국 사람들은 Nên là bình thường người Hàn Quốc 이 거부감 없이 처음부터 듣습니다. nghe ngay từ lần đầu mà không có cái cảm giác là 그래서 e dè. 확실하면은 Nên là nếu như mà chắc chắn và rõ ràng 그냥 바로 그것을 믿어요. thì ngay lập tức mọi người tin luôn 아, 이거 사실이구나. cái này nó là sự thật. 근데 마음이 닫혀 있는 상태로 들으면 Nhưng nếu như mình nghe ở trong trạng thái là đóng tấm lòng 사실이라고 생각이 들어도 thì cho dù mình suy nghĩ rằng nó là sự thật đi nữa, 경계심이 있단 말이에요. mình vẫn có cái cảm giác e dè, dè chừng 그러니까 이 시간이 필요합니다. Bởi vậy nên cần có thời gian 그죠? đúng không ạ? 그래서 이 성경도 계속 반복해서 말씀하셔요. Bởi vậy nên nội dung ở trong Kinh Thánh cũng liên tục lặp đi lặp lại 성경에 복음서가 네 권이 있죠. Ở trong sách Kinh Thánh có 4 cuốn phúc âm đúng không ạ? 예? 마태, 마가, 누가, 요한. Matthew, Mark, Luca, Giăng đúng không ạ? 예? 그 내용을 읽어보면요. Và nếu như chúng ta đọc nội dung ở trong đó 반복되는 구절들이 많이 있어요. ở trong đó có nhiều những câu lặp đi lặp lại 예. 왜 반복해서 Tại 말씀하셨어요? vì sao trong đó lại nói lặp lại 반복해서 들을 때 Bởi vì khi chúng ta nghe lặp lại 확실해지는 거예요. chúng ta sẽ trở nên chắc chắn 그래서 이 교회 안에 있는 것이 참 중요합니다. Bởi vậy nên cái việc mà chúng ta gắn bó ở trong hội thánh là điều quan trọng 구원을 못 받았을지라도 Cho dù mình chưa nhận được sự cứu rỗi đi nữa 교회 안에 거하면은 nhưng nếu như mà mình ở trong hội thánh 결국에 구원받을 수 있어요. thì rồi cuối cùng mình sẽ nhận được sự cứu rỗi 그 복음이 불확실할지라도 Cho dù sự cứu rỗi mà mình đang nhận nó chưa rõ ràng, chưa chắc chắn 계속 듣잖아요, 계속. Nhưng nếu như mà mình liên tục nghe 우리 탄 형제님 계속 오시잖아요. giống như người anh em Thành cũng liên tục đến nghe đây 또 계속 듣잖아요. Liên tục nghe 그러니까 점점 확실해지는 Nên là 거예요. dần dần cảm thấy trở nên chắc chắn hơn 맞죠? Đúng không ạ? Người anh em Thành, 맞죠? đúng không ạ? 계속 반복해서 들으니까 확실해지는 거죠? Vì mình càng ngày càng liên tục nghe nên là mình càng chắc chắn hơn đúng không ạ? 확실해지고 있어요, 지금. Nói chung là người anh em Thành cũng đang dần chắc chắn hơn 아니고요. không vậy
모든 분들이 Tất 그랬습니다. cả mọi người đều như vậy. 그래서 계속 이 교회 안에 있는 것이 참 중요하죠. Nói chung cái việc chúng ta ở trong hội thánh là điều rất quan trọng à. 예. 여러분 이 복음을 깨달으면요, Khi mà chúng ta nhận biết tin lành à, 이 복음이 얼마나 중요한 것인지 점점 알게 됩니다. thì chúng ta sẽ càng biết được rằng 복음이 얼마나 중요한 것인지 tin lành 알게 là cái 됩니다. quan trọng biết bao à. 예. 이거만큼 중요한 건 없어요. Không có điều gì quan trọng bằng điều này 그래서 à. 성경에는 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요. Bởi vậy nên trong Kinh Thánh có câu à, làm sao anh em tránh khỏi hình phạt khi xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy. 영원토록 내 할 말 예수의 피밖에 없네. Lời mà tôi có thể nói đời đời chỉ có ngoài huyết của Đức Chúa Giêsu thôi ạ. 나를 살리신 예수님의 피. Huyết của Đức Chúa Giêsu đấng cứu vớt tôi. 예. 이거 아니면 우리가 어떻게 천국에 가겠어요? Nếu không phải bởi điều này thì làm sao mà chúng ta vào thiên đàng được ạ? 너무너무 중요한 말씀. Điều này, lời này là lời rất quan trọng ạ. 우리는 왜 전도 집회를 1년에 여러 차례 할까요? Tại vì sao trong một năm chúng ta lại tổ chức hội thảo Kinh Thánh nhiều lần ạ? 예. 새로운 사람이 있기 때문에 그런 거예요. Vì là có người mới nên mới vậy ạ. 새로운 사람들은 이 성경을 모르잖아요. Những người mới thì không biết về sách Kinh Thánh à? 전도하기 위해서 우리는 계속 같은 말씀을 계속 듣는 겁니다. Chúng ta liên tục nghe lại cùng một lời bài giảng để truyền giảng ạ. 그러면서 전도하는 사람은 계속 그 말씀을 똑같은 말씀을 계속 듣잖아요. Và những người truyền giảng thì liên tục được nghe những lời này ạ. 그러니까 마음에 새겨지잖아요. Bởi vậy nên những lời đó nó khắc ghi vào trong lòng của mình ạ. 이제 순서도 다 알죠. Bây giờ thì mình cũng biết hết thứ tự luôn đúng không ạ? 어떤 말씀이 나올 건지도 다 Mình 압니다. cũng biết rõ là sẽ nói điều gì ạ. 예. 이 진리의 특징은 Đặc trưng của chân lý ạ 점점 더 확실해진다는 특징을 갖고 있어요. là càng ngày càng rõ ràng rõ nét ạ. 거짓말은요, Còn lời nói dối ạ, 자세히 뜯어보면 볼수록 nếu như mà mình càng gỡ mỏ và xem kỹ nó ạ 허점이 드러나죠. thì sẽ thấy rất là nhiều điểm kỳ lạ đúng không ạ? 그래서 사기꾼들은요, Bởi vậy nên những kẻ lừa đảo ạ, 결정적인 순간이 왔을 때 빨리 사기를 치려고 그래요. khi 빨리 mà đến cái 끝내려고 thời 그래요. điểm quyết định ạ, người ta sẽ tiến hành rất là nhanh ạ. 자세히 뜯어보면은 허점이 드러나기 Nhưng mà 때문에 nếu 그렇습니다. bởi vì sao ạ? Bởi vì càng để người ta xem kỹ thì càng bị lộ ạ. 진리는 Còn chân lý ạ, 자세히 보면 볼수록 chân lý chúng ta càng xem rõ, chúng ta càng nhìn rõ ạ, 그 진리의 확실성이 점점 더 드러납니다. thì tính rõ ràng và tính chắc chắn của chân lý nó càng trở nên rõ nét hơn ạ. 예. 저는 성경을 30년째 배우고 있는데요. Thầy đang học Kinh Thánh suốt 30 năm rồi ạ. 지금도 너무 놀라운 것 Và 같아요. đến tận bây giờ điều này vẫn rất kinh ngạc ạ. 성경의 말씀대로 세상이 하나씩 하나씩 이루어집니다. Thế gian đang biến đổi trở nên rất giống với Kinh Thánh từng cái một ạ. 지금도 전 세계가 Bây giờ toàn thế giới 성경 말씀대로 이루어지고 있어요. cũng đang được đi theo những luồng ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ. 성경은 정말 사실입니다. Sách Kinh 사실. Thánh thực sự là sự thật nên mới vậy ạ. 자, 그런데 Thế nhưng 베트남에는 ở Việt Nam 이 성경을 모르는 사람들이 얼마나 많습니까? lại có biết bao nhiêu người không biết về Kinh Thánh này ạ. 이번 집회를 통해서 Thông qua hội thảo lần này 이 예수님의 은혜에 대해서 처음 들은 분들이 많이 있습니다. có rất nhiều người lần đầu tiên nghe đến ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우린 너무나 익숙하게 알고 있는 이 내용인데 Nội dung này là nội dung mà chúng ta những người ở đây thì biết rõ ạ. 다 몰라요, 몰라. Nhưng mà 주변 người 사람들. ta, những người xung quanh mình thì không có biết về cái này ạ. 그래서 우리는 전해줄 책임이 있는 Bởi 거잖아요. vậy nên chúng ta có trách nhiệm truyền giao tin lành này ạ. 내용이 어려운 게 아닙니다. Nội dung tin lành không phải là khó ạ. 마치 선물을 받는 것처럼 너무 쉬운 겁니다. Nó rất dễ giống như việc chúng ta nhận quà. 예. 근데 몰라서 못 믿는다면 너무 억울하지 않겠어요? Nhưng mà để mà vì không biết nên không tin thì chẳng phải là rất oan hay sao ạ? 그래서 우리가 부지런히 Bởi vậy nên chúng ta 전할 필요가 있습니다. phải truyền giao một cách siêng năng ạ. 누가복음 Chúng ta cùng mở sang sách Luca 23장입니다. đoạn 23. 누가복음 23장 Luca đoạn 23. 이 복음의 내용을 조금 구약에서 조금 더 자세하게 살펴보도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem nội dung về tin lành được ghi chép một cách cụ thể ở trong Tân Ước ạ. 누가복음 23장 32절입니다. Luca đoạn 23 câu 32 ạ. 또 다른 두 행악자도 사형을 받게 되어 예수와 함께 끌려가니라.
Họ cũng giải hai tên tội phạm khác để xử tử chung với Ngài. 예수님이 골고다 언덕에 십자가에 못 박히셨을 때 Khi Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên đồi Gô-gô-thà, 예수님만 못 박히신 것이 lúc 아닙니다. đó không phải mình Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh à? 두 강도가 같이 십자가에 박혔습니다. Hai tên cướp cũng cùng bị đóng đinh với Đức Chúa Giêsu trên thập tự giá à? 예. 33 예. 두 행악자도 사형을 받게 되어 예수와 함께 끌려가니라. Hai tên câu 32, họ giải hai tên tội phạm khác để xử tử chung với Ngài. 39절 Câu 39. 달린 행악자 중 하나는 비방하여 가로되 내가 그리스도가 아니냐 너와 우리를 구원하라 되. Một trong hai tên tội phạm bị treo cũng phỉ báng Ngài rằng ông không phải là Đấng Christ sao? Hãy tự cứu lấy mình và cả chúng tôi nữa. 마태복음 27장에 보면요. Ở trong Matthew đoạn 27 à? 이 양편의 강도 두 사람 다 예수님을 욕했다고 했습니다. Ở trong đó có nói hai tên cướp ở hai bên Đức Chúa Giêsu đều đã chửi Đức Chúa Giêsu ạ. 십자가 형벌은 Hình phạt thập tự giá à? 아주 끔찍한 형벌이에요. Là hình phạt rất khủng khiếp ạ. 예. 그냥 목을 잘라서 죽이는 거는 Cái việc mà chặt đầu ạ 한순간이죠. thì nó chỉ trong tích tắc thôi ạ. 그런데 십자가는요. Nhưng mà thập tự giá 하루 종일 매달려 있어야지 죽어요. là phải chịu đau đớn suốt một ngày rồi mới chết được ạ. 결국에 안 죽으면은 Rồi cuối cùng nếu không chết ạ 무릎 뼈를 깨뜨려 가지고 thì họ sẽ đập vỡ xương ống đồng ạ, 더 이상 숨을 못 쉬게 해서 죽이는 겁니다. để không cho người đó thở nữa và chết ạ. 그러니까 보통 죄를 짓지 않으면 여기 못 매달려요. Bởi vậy nên nếu như không phải phạm vào những cái tội thông thường thì sẽ không bị treo trên thập tự giá đâu ạ. 이 사람들은 보통 죄인들이 아닌 거예요. Những tên tội phạm bị treo ở trên đây không phải là những tên tội phạm bình thường ạ. 죽어가고 있으니까요. Và vì đang dần chết đi ạ, 온갖 저주의 말을 다 쏟아내는 겁니다. nên là hai tên này đã buông những lời rủa xả hết mức ạ. 그리고 예수님도 맞아요. 예수님에게까지도 Và thậm chí họ còn rủa xả cả Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님을 조롱하고 Họ 멸시했습니다. chế giễu Đức Chúa Giêsu và cười nhạo Đức Chúa Giêsu ạ. 아, 예수님 너무 힘드셨을 것 같아요. Có lẽ rằng Đức Chúa Giêsu trong hoàn cảnh đó rất là mệt mỏi ạ. 이렇게 십자가에 인류를 구원하기 위해서 십자가에 달리셨는데 Ngài đang bị treo ở trên thập tự giá để cứu vớt nhân loại ạ. 이 강도까지도 양쪽에서 Mà đến cả hai tên cướp bị treo ở bên cạnh 쓸데없는 소리 하고 있고. lại còn nói những lời vô tích sự. 그리고 보통 비방한 게 아닙니다. 막 막- 온갖 욕설을 다 쏟아냈을 Và 거예요. không phải họ chỉ phỉ báng bình thường ạ, mà là họ chửi rủa hết sức có thể ạ. 예. 그러다가요. Và rồi lúc đấy 한 사람이 갑자기 깨달았어요. đột ngột một trong hai người này đã nhận biết 갑자기 두려운 마음이 들은 겁니다. đột ngột một tên cướp đã trở nên sợ hãi 40절. Câu 40. 하나는 그 사람을 꾸짖어 가로되 내가 동일한 정죄를 받고서도 하나님을 두려워 아니하느냐? Nhưng tên kia của trách nó, mày đang chịu cùng một hình phạt, còn chẳng sợ Đức Chúa Trời sao? 같이 욕했거든요, 처음에는. Lúc đầu cả hai tên cướp này cùng chửi Đức Chúa Giêsu 그런데 한 사람이 갑자기 nhưng sau đó đột ngột một người 이거 내 행동이 잘못됐구나. lại nhận biết được rằng cái hành động này của mình là sai. 지금 이 사람이 그냥 일반 사람, 예수님이 그냥 평범한 사람이 아니라는 걸 알게 된 Và 거예요. người này biết được rằng Đức Chúa Giêsu này không phải là một người thường. 엄청난 두려움이 생겼습니다. Bởi vậy nên tên cướp này lúc này rất sợ 성경을 배우면요. Khi mà mình học sách Kinh Thánh 가장 먼저 드는 생각이 두려움이에요. thì suy nghĩ đầu tiên của mình sẽ thấy sợ 왜 두렵습니까? Vì sao lại sợ 내가 한 번도 생각해 보지 못한 하나님이 Tại vì Đức Chúa Trời mà trước giờ mình chưa bao giờ nghĩ đến 살아 계시는 거예요. lại thực sự tồn tại 내가 생각지 못한 것이 탁 들어올 때 Khi mà có một cái điều mà mình chưa bao giờ nghĩ đến nó xảy ra 사람은 놀라게 되는 겁니다. thì sẽ khiến cho con người cảm thấy kinh ngạc 하나님이 살아 계신다라고 하면은 Nếu như Đức Chúa Trời thực sự tồn tại 마음속에 큰 두려움이 먼저 thì 생깁니다. trong lòng của mình sẽ nảy sinh cái tấm lòng sợ hãi đầu tiên 내가 하나님 만날 준비가 안 됐거든요. Bởi vì sao Bởi vì mình chưa chuẩn bị sẵn sàng cho việc gặp Đức 또 Chúa Trời 하나님이 계시다면은 심판이 있는 Và 거죠. nếu có Đức Chúa Trời tồn tại thì thực sự là có sự phán xét 그 두려움이 생기는 거예요. và mình sẽ có cái nỗi sợ là sợ điều đó. 2000년 전에 이 강도도 그런 마음이 들었던 거예요. 2000 năm trước đây thì tên cướp này cũng có cái tấm lòng y như vậy 41절. Câu 41 우리는 우리의 행한 일에 상당할 보응을 받는 것이니 이에 당연하거니와 이 사람의 행한 것은 옳지 않은 것이 없느니라 하고. Chúng ta bị phạt là đúng vì hình ta chịu xứng với việc ta làm, nhưng người này không hề làm một điều gì sai trái. 자기 죄를 깨달았죠. Bản thân người này đã nhận biết tội lỗi của mình đúng không ạ? 내가 십자가에 못 박히는 것은
당연한 거다. À, việc mà chúng ta bị đóng đinh trên thập tự giá như thế này là điều đúng đắn. 왜냐하면 나는 그런 끔찍한 죄를 Bởi 지었으니까. vì sao? Bởi vì mình đã phạm phải tội khủng khiếp như vậy. 구원을 받기 위해서는 어떻게 돼요? Để có thể nhận được sự cứu rỗi thì như thế nào ạ? 하나님 살아계신 것을 확실하게 깨닫고 Thì phải nhận biết được Đức Chúa Trời thực sự tồn tại à? 그리고 자기 죄를 깨달아야 돼. Và phải nhận biết tội lỗi của mình à? 이 십자가에 매달린 강도는요. Tên cướp mà bị treo ở trên thập tự giá này à? 심판이 얼마나 무서운 것인지를 알게 되었을 거예요. Đã biết được ạ là cái sự phán xét ạ là điều đáng sợ như thế nào ạ? 막 죄를 지을 때는 Khi mà người này phạm tội à? 예? 아우 사람이 뭐 한 번 죽지 두 번 죽냐? 그런 생각으로 용감하게 죄를 지었을 겁니다. Có lẽ đã phạm tội một cách rất là dũng cảm ạ. 사람이 한 번 죽지 Con 두 người 번 chết, 죽냐? con người chết thì chết có một lần thôi, làm gì chết đến những 2 lần? 뭐 죽음 안 두려워? 죽음은 안 두렵다. Không có sợ chết, 심판 안 두려워. không sợ phán xét. 그러니까 이 죄를 짓죠. Nên là người này mới phạm tội à? 예, 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리가 죄를 큰 죄를 안 짓는 이유는요. 법이 무섭기 때문에 그런 거예요. Lý do chúng 심판이 ta không 무섭기 phạm tội 때문에. lớn là bởi vì sao? Bởi vì luật là điều đáng sợ. 법이 없으면은 난장판 됩니다. Nếu như không 사회가. có luật ạ thì đã thành một mớ hỗn độn rồi ạ. 예? 신호등이 있으니까 사람들이 교차로에서 딱 질서 있게 가잖아요. Vì có đèn giao thông nên người ta mới xếp hàng chờ và đi theo lượt đúng không ạ? 사거리에서 신호등 망가져 봐요. Nếu ví dụ mà ở ngã tư mà hỏng đèn giao thông xem ạ 난장판이 됩니다. thì nó sẽ thành một mớ hỗn độn luôn ạ. 서로 못 가더라고. Là cả hai bên đều không để cho nhau đi ạ. 신호등 망가지니까 서로 못 가. 이게 꽉 차가지고. Đèn giao thông bị hỏng nên cả hai bên hai đầu đều không đi được. 법이 있어야 되는 거예요. Phải có luật ạ. 그런데 이 법의 심판을 딱 받아보니까 너무 무섭거든요. Thế nhưng mà khi mà nhận sự phán xét về luật rồi thì tên cướp này rất là sợ ạ. 그러면서 Và rồi ạ, 하나님의 심판을 생각을 했을 겁니다. tên cướp này có lẽ đã suy nghĩ đến sự phán xét của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 이 사람의 심판도 이렇게 무서운데 Bởi vì sự phán xét của con người nó còn đáng sợ như thế này. 하나님이 말씀하신 지옥에 떨어지면 nếu 얼마나 vậy thì- 큰 형벌을 받을까? Nếu vậy thì nếu như rơi xuống địa ngục mà Đức Chúa Trời phán thì còn hình phạt còn đáng sợ hơn biết bao. 그런데 방법이 없잖아요. Nhưng mà bây giờ tên cướp này không có phương pháp gì ạ. 그래서 예수님께 이렇게 Bởi 부탁합니다. vậy nên tên cướp này lúc này đã xin Đức Chúa Giêsu ạ. 42절에 Câu 42. 예수여 당신의 나라에 임하실 때 나를 생각하소서. Rồi anh ta nói, lạy Giêsu, khi Ngài vào vương quốc mình rồi xin nhớ đến con. 예수님 조금만 자비를 베풀어 주십시오. Thưa Đức Chúa Giêsu, xin thương xót con dù chỉ một chút ít thôi. 아무리 생각해도 본인은 자신은 지옥에 떨어질 수밖에 없어요. Bởi vì dù nghĩ thế nào đi nữa thì tên cướp này thấy được rằng mình không thể tránh khỏi cái việc đi xuống địa ngục ạ. 강도가 자기 죄를 잘 알아요. Vì tên cướp này biết rõ tội của mình ạ. 방법은 하나밖에 없어요. 예수님께 Và 부탁하는. bây giờ phương pháp duy nhất chỉ có một thôi là nhờ Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng 내가 진실로 내게 이르노니 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. Đức Chúa Giêsu đáp, thật ta bảo con, hôm nay con sẽ được ở với ta trong Paradis. 예수님은요 오후 3시에 돌아가셨어요. Đức Chúa Giêsu đã qua đời vào lúc 3 giờ chiều ạ. 3시에 돌아가셨습니다. Ngài đã qua đời vào lúc 3 giờ chiều ạ. 그리고 예수님 이후에 Và sau Đức Chúa Giêsu ạ, 이 두 강도가 죽었습니다. hai tên cướp này đã chết ạ. 이스라엘은요 Ở Israel ạ, 오후 6시가 되면은 하루가 바뀌어요. nếu như đến 6 giờ chiều ạ thì người ta coi như đấy là bắt đầu một ngày mới ạ. 그러니까 예수님이 돌아가시기 전에 오늘 밤 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 했잖아요. Bởi vậy nên như Đức Chúa Giêsu đã nói, chính đêm nay hôm nay con sẽ được ở với ta trong Paradis. 그러니까 이 3시간 안에 Bởi vậy nên là tức là trong 3 tiếng đồng hồ còn lại 낙원으로 들어갈 거다 이거예요. là tên cướp này được đi vào trong thiên đàng ạ. 여기서 한국 가려고 해도 Kể cả để chúng ta đi từ đây qua Hàn Quốc ạ, 5시간은 걸립니다. cũng phải mất 5 tiếng ạ. 또 공항까지 가는 거리를 따지면은 Và nếu như tính cả cái quãng đường từ đây ra sân bay ạ 한 7시간, 8시간 될 거예요. thì chắc là cũng phải mất đến 7-8 tiếng ạ. 근데 천국이 더 가까워 있잖아요. Nhưng mà thiên đàng thì ở gần với chúng ta hơn ạ. 천국이 멀리 있는 게 아니에요. Thiên đàng không phải là ở xa đâu ạ. 죽으면 즉시로 가는 겁니다. Ngay khi chúng ta chết thì ngay tức khắc. 이 강도는 지금 어디 있을까요? Vậy thì tên cướp này bây giờ đang ở đâu đây ạ? 예수님은 거짓말하지 않으십니다. Đức Chúa Giêsu thì không có nói dối à? 예수님의 말씀은 진리의 진리. Lời của Đức Chúa Giêsu là chân lý à? 내가 곧 진리요 이랬잖아요. Đức Chúa Giêsu đã nói ta là đường đi chân lý, 내가 곧 진리다. ta chính là chân lý.
하나님 예수님 말씀 진리라는 거예요. Lời của Đức Chúa Giêsu chính là chân lý. 지금 강도는 천국에 있을 겁니다. Và bây giờ tên cướp này có lẽ đang ở trong thiên đàng ạ. 예, 너무 좋은 선택을 한 거죠. Tên cướp này đã đưa ra cái sự lựa chọn rất tốt đúng không ạ? 죽기 직전에 예수님을 믿었습니다. Tên cướp này đã tin Đức Chúa Giêsu ngay trước khi chết ạ. 그리고 영원한 천국에 아름다운 복된 천국에 들어갔습니다. Và đã được đi vào trong thiên đàng phước lành đời đời đẹp đẽ ạ. 그 반대편에 있는 강도는 어땠어요? Còn tên cướp ở phía còn lại thì sao ạ? 이 강도 두 사람은요 Hai tên cướp này ạ, 거의 동시에 죽었을 거예요. gần như có lẽ đã chết cùng một lúc ạ. 예, 그 6월절이 지나가고 지금 3시부터 6시까지는 6월절이거든요. Bởi 6월절. vì từ 3 giờ đến qua 6 giờ ạ, Cái- thì lúc đó sẽ là lễ vượt qua. 그래서 빨리 이제 이 형벌을 끝내려고 했습니다. Nên là họ muốn nhanh chóng kết thúc hình phạt này ạ. 근데 보니까 예수님은 돌아가셨거든요. Khi mà họ nhìn thì Đức Chúa Giêsu đã chết rồi ạ. 근데 두 강도는 안 죽었어요. Còn hai tên cướp thì chưa chết ạ. 그래서 망치를 가지고 이 다리뼈를 부셔버린 거예요. Nên là họ đã dùng cái búa để đập vỡ ống đồng của hai tên cướp ạ. 그럼 이제 숨을 못 쉽니다. Như vậy thì làm cho hai tên cướp này không có thở được nữa ạ. 몸이 처지니까. Bởi vì cơ thể nó bị chĩu xuống ạ. 그래서 거의 동시에 이 두 사람 죽었을 거예요. Nên là có lẽ gần như hai tên cướp này đã chết cùng một lúc ạ. 영혼이 빠져나갔겠죠? Linh hồn của hai tên cướp này đều thoát ra khỏi xác đúng không ạ? 지옥 문이 열리고 천국 문이 열렸을 거예요. Lúc đó có lẽ rằng cánh cửa thiên đàng cũng mở ra, cánh cửa địa ngục cũng mở ra. 이 예수님께 부탁했던 한 강도, 구원받은 강도는요. Tên cướp mà đã nhờ Đức Chúa Giêsu, tên cướp mà đã nhận được sự cứu rỗi đó, 천사들에 이끌려서 하늘 나라로 올라갔습니다. được các thiên sứ dẫn lên thiên đàng ạ. 그리고 구원받지 못한 Còn 강도는 tên cướp còn lại chưa nhận được sự cứu rỗi ạ, 예, 지옥으로 떨어졌어요. thì ngay tức khắc rơi xuống địa ngục ạ. 2000년이 지났습니다, 지금. 2000 năm đã trôi qua cho đến bây giờ ạ. 지금도 지옥에 있어요. Bây giờ hắn vẫn đang ở trong địa ngục ạ. 앞으로 영원히 지옥에 있을 Và sau 겁니다. này đời đời hắn cũng vẫn ở trong địa ngục ạ. 그게 얼마나 무서운 일이에요. Đó là điều đáng sợ biết bao ạ. 이 구원받은 강도가 천국에 올라가면서 Khi tên cướp kia được lên thiên đàng ạ, 그 지옥 문이 열리는 걸 봤을 거예요. có lẽ rằng cũng đã thấy cảnh tượng mà cánh cửa địa ngục được mở ra. 그리고 지옥에 떨어지는 그 모습을 봤을 겁니다. Và có lẽ đã thấy cảnh mà tên cướp còn lại kia bị rơi xuống địa ngục ạ. 야, 내가 그 끔찍한 지옥에 갈 뻔했는데 Và có lẽ rằng người đó sẽ nghĩ rằng mình suýt chút nữa đã bị rơi xuống cái nơi đáng sợ kia. 야, 내가 영원한 천국에 올 수 있었구나. Mình đã được vào trong thiên đàng đời đời này. 지금도 너무 좋을 거야. 너무 Có lẽ 감사하고. rằng bây giờ tên cướp đó cũng đang rất cảm tạ, 야, rất là thích ạ. 그때 내가 선택하기를 참. Lúc đó mình đã lựa chọn rất đúng, rất đúng. 여러분 우리가 선택을 잘해야 됩니다. Thưa mọi người, mình phải đưa ra lựa chọn đúng đắn ạ. 지금은 Bây giờ ạ, 모를 수 있어요. có thể mình chưa biết ạ. 그런데 나중에 Tuy nhiên sau này ạ, 천국 문이 열리고 지옥 문이 열리는 khi 그때가 mà đến 있습니다. thời điểm cánh cửa thiên đàng và địa ngục mở ra, 예, 그때는 어떻게 생각할까요? lúc đó mình nghĩ sẽ thế nào ạ? 선택을 잘해야 됩니다. Mình cần phải đưa ra cái lựa chọn đúng đắn ạ. 자, 그래서 한편 강도가 천국에 올라갔는데 Một tên cướp ạ đã đi lên thiên đàng ạ. 예, 이 천국에 가는 것은 Và cái việc đi lên thiên đàng ạ, 행위로 가는 것이 절대 아니죠. tuyệt đối không phải do việc làm của mình ạ. 예. 자, 여기 보세요. Như chúng ta cùng xem ở đây ạ. 그러므로 사람이 의롭다 하심을 얻는 것은 율법의 행위에 있지 아니하고 믿음으로 되는 줄 우리가 인정하노라. Vì chúng ta tin rằng một người được xưng công chính bởi đức tin chứ không phải bởi việc làm theo luật pháp. 행위가 아니라 Không phải dựa vào việc mình làm ạ, 믿음으로다. mà là dựa vào đức tin ạ. 이게 계속 여러 번 반복해서 나옵니다. Điều này liên tục được lặp lại ở trong Kinh Thánh ạ. 갈라디아 3장에도 Ở trong Galati đoạn 3 cũng có nói. 너희가 성령을 받은 것은 율법의 행위로냐 믿음으로냐. Anh em đã nhận lãnh Thánh Linh là nhờ vào công việc của luật pháp hay là bởi nghe và tin? 성경에 보면 구원받을 때 성령님이 우리 안에 들어온다고 돼 Ở 있어요. trong sách Kinh Thánh đã nói khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì Thánh Linh đi vào trong chúng ta. 성령은 느껴지진 않습니다. Thánh Linh thì chúng ta không có cảm nhận được ạ. 네, 그런데 우리 안에 들어옵니다. Tuy nhiên Thánh Linh đi vào trong chúng ta 구원받았다는 것을 말하는 거예요. là nói về việc chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 빌립보서에도 Và kể cả ở trong sách Philip ạ. 예, 내 안에서 발견되려 함이니 내가 가진 의는 율법에서 난 것이 아니오 오직 그리스도를 믿음으로 말미암은 것이니 곧 믿음으로 하나님께로서 난 의라. Được vậy không phải nhờ sự công chính của tôi dựa trên luật pháp mà nhờ đức tin nơi Đấng Christ là sự công chính đến từ Đức Chúa Trời dựa trên đức tin. 계속 반복해서 나오죠. Liên tục lặp lại đúng không ạ? 사람들은 내가 뭘 해야 되는 줄 알아요. Người ta cứ nghĩ mình phải làm một cái gì đó à? 어제도 잠깐 이야기를 하는데 Hôm qua thì cũng đã chia sẻ qua. 예수님이
누구 때문에 죽으셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã chết vì ai ạ? 우리 때문에 죽으셨습니다. Chết vì chúng ta. 예수님이 누구 죄 때문에 죽으셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã chết vì tội của ai ạ? 세상 죄 때문에 죽으셨습니다. Đã chết vì tội của thế gian ạ? 그럼 이제 천국 갈 수 있습니까? Như vậy thì bây giờ mình có lên được thiên đàng không ạ? 이제 착하게 살아야죠. Bây giờ phải sống hiền lành ạ. 예수님이 우리 죄 때문에 돌아가셨는데 Đức Chúa Giêsu đã chết và qua đời vì tội lỗi của chúng ta rồi ạ. 세상 죄를 다 짊어지고 Ngài 돌아가셨는데 đã gánh vác mọi tội lỗi của thế gian đi rồi. 그럼 이제 당신은 천국 갈 수 있습니까? Nếu vậy thì bây giờ anh chị có thể lên được thiên đàng không ạ? 이제 착하게 살아야죠. Dẫu vậy thì bây giờ tôi phải sống hiền lành. 그 세상 죄 안에 자기 죄 넣었어요? Bản thân người đó là thực sự đã cho cái tội lỗi của mình vào trong tội lỗi của thế gian chưa ạ? 빼놨어. Bản thân đã bỏ cái tội lỗi của mình ra khỏi cái tội lỗi của thế gian ạ. 세상 죄를 지고 갔다는 것은 Cái việc mà Chúa đã gánh vác 알겠는데 tội lỗi của thế gian nghe thì mình biết. 자기 개인적으로는 아직 못 받아들인 거. Nhưng mà về mặt cá nhân bản thân chưa áp dụng vào mình và chưa có lấy vào của riêng mình ạ. 그러니까 죄가 다 해결되면 천국 간다는 거 이제 들어서 알겠는데 Mặc dù mình nghe và biết được rằng là được xóa hết tội và lên thiên đàng, 여전히 어떻게 생각해요? nhưng mà mình vẫn nghĩ gì ạ? 이제 착하게 살아야 천국까지. Vẫn nghĩ rằng là mình phải sống hiền lành thì mới vào thiên đàng được. 아니 그런 일들이 많이 있다니까요. Có rất nhiều những người như vậy đấy ạ. 사람은 무엇을 해야지 천국 간다고 생각을 Con 해요. người cứ nghĩ rằng là mình phải làm cái gì đó thì mới được vào thiên đàng. 그렇게 못 갑니다. Thiên đàng không được vào bằng cách đó đâu ạ. 그러면 이 강도는요. Nếu như mà vào được thiên đàng bởi việc làm thì tên cướp này ạ, 천국 갈 확률 제로예요, 제로. thì cái khả năng, cái xác suất mà tên cướp này được vào thiên đàng nó là không luôn ạ. Là con 평생 số 나쁜 không 짓 ạ. 하고 살았거든요. Bởi vì sao ạ? Bởi vì tên cướp này đã sống cả đời và phạm tội ạ. 그리고 이제 십자가에서 마음이 바뀌었는데 Và đến lúc mà bị đóng đinh trên thập tự giá rồi, lúc đó mới chịu thay lòng ạ. 이제 착하게 살아야 되겠다. Lúc này mới suy nghĩ ạ, bây giờ mình phải sống hiền lành. 근데 그 십자가에서 뭘 착하게 살아요? Nhưng mà lúc mà bị đóng đinh trên thập tự giá rồi, làm thế nào mà còn cơ hội để sống hiền lành nữa ạ? 착한 일 하나도 못 하고 죽었어요. Tên cướp này chưa làm một cái việc lành nào mà cứ thế chết ạ. 천국은 자기 행위로 가는 게 아닙니다. Thiên đàng không phải lên bởi việc làm của mình đâu ạ, 믿음으로 가는 mà 거예요. lên bởi đức tin ạ. 자, 이 구약 성경에 보면은 Ở trong Kinh Thánh Cựu Ước ạ, 이 예수님이 십자가에서 우리 대신 죽어주신 은혜를 잘 설명해주고 있습니다. có giải thích rõ về việc Đức Chúa Giêsu chết vì tội lỗi của chúng ta. 자, 이 아담과 하와 아시죠? Mọi người biết Adam và Eva đúng không ạ? 에덴 동산에서 Ở trong vườn Eden, 아담이 선악과 시험을 받았습니다. Adam đã bị thử thách về trái cây biết điều thiện và điều ác. 아담이 가장 그 약점이 이제 하와였으니까 Bởi vì điểm yếu nhất của Adam là Eva, 마귀가요 하와를 통해서 nên ma quỷ đã cám dỗ thông qua Eva, 하와를 먼저 넘어뜨리고 đã làm Eva vấp ngã trước ạ, 그리고 이 하나님 먹지 말라고 하신 선악과를 먹게 했습니다. và đã làm cho Eva ăn trái cây mà Đức Chúa Trời cấm không được ăn ạ. 예. 이 에덴 동산에서는요 다 벗고 다녔어요. Ở vườn Eden thì họ đã cứ cởi trần mà sống à. 예. 그런데 이 선악과를 딱 먹고 나서 Tuy nhiên sau khi mà ăn trái cây biết điều thiện và điều ác 자기가 ạ, 벗었다는 것을 딱 깨달았습니다. thì họ đã nhận biết về tội lỗi của mình à. 부끄러웠어요. Họ đã trở nên xấu hổ à. 죄는 우리를 부끄럽게 하잖아요. Tội lỗi làm chúng ta xấu hổ à. 이 부끄러움을 가릴 수가 없어요. Và bản thân thì không có thể che đi cái sự xấu hổ này à. 그래서 무화과나무 잎으로 이 옷을 만들었습니다. Vì thế nên họ đã lấy lá của cây vả để làm khố che thân ạ. 제법 옷이 됩니다. 꽤 옷처럼 보입니다. Họ may nó vào ạ, nhìn trông cũng giống như bộ quần áo ạ. 그런데 시간이 지나니까 말라서 Thế 없어져. nhưng mà chỉ mấy ngày sau thì lá nó đã khô và nó héo ạ. 하나님이 부르셨어요. Đức Chúa Trời đã gọi ạ. 아담아, 내가 어디 있느냐? Adam à, con ở đâu? 하나님 제가 벗었으므로 부끄러워요. 숨었습니다. Con xấu hổ vì con trần truồng nên đang đi trốn. 하나님께 나아갈 수가 없는 건 너무 부끄러워서. Vì rất xấu hổ nên không dám đến với Đức Chúa Trời ạ. 먹는 날에는 정령 죽으리라 그랬거든요. Đức Chúa Trời đã phán ạ, nếu như con ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác thì chính lúc đó con sẽ chết. 죽는다는 것은 Chết ở đây ạ, 하나님과 연결이 끊어진다 이 có nghĩa 말이에요. là cái sự liên kết với Đức Chúa Trời sẽ bị cắt đứt ạ. 아담이 하나님과 연결이 끊어졌어요. Mối quan hệ giữa Adam với Đức Chúa Trời đã bị cắt đứt ạ. 더 이상 하나님과 교제할 수 없었습니다. Lúc đó Adam không còn có thể giao thiệp thông công với Đức Chúa Trời nữa ạ. 그래서 에덴 동산에 결국에 쫓겨났는데 Và cuối cùng là Adam và Eva bị đuổi ra khỏi vườn Eden.
하나님이 아담과 하와에게 선물을 주셨어요. Đức Chúa Trời đã ban cho hai người món quà. 가죽 옷을 입혀주셨어요. Ngài đã mặc cho họ áo da thú ạ. 이 가죽 옷을 왜 입혀주셨을까? Tại vì sao Ngài lại mặc cho họ áo da thú ạ? 이 가죽 옷은요 예수님을 의미하는 거예요. Áo da thú này là ý nghĩa chỉ về Đức Chúa Giêsu ạ. 이 가죽 옷은요 이제 계속 영원히 수치를 가릴 수 있잖아요. Bởi vì áo da thú này bây giờ nó sẽ đời đời che đi sự xấu hổ của họ được ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그래서 이 옷을 입고 그때부터 살았던 거예요. Nên là họ cứ mặc chiếc áo này và sống từ đó ạ. 인간이 왜 옷을 만들었냐면 Tại vì sao con người lại làm ra quần áo ạ? 죄를 가리기 위해서 옷을 만든 거예요. Là để che đi tội lỗi của mình ạ. 그런데 아담과 하와가 Nhưng mà Adam và Eva 이 가죽 옷을 만드는 장면을 목격했던 đã 거죠. nhìn thấy cái cảnh tượng mà Đức Chúa Trời làm ra chiếc áo da thú này ạ. 가죽 옷을 만들기 위해서는 짐승이 죽어야 돼요. Để làm ra chiếc áo da thú thì động vật phải chết à? 죄 없는 짐승이 죽어야 됩니다. Một con động vật không có tội lỗi gì phải chết à? 아담과 하와는 깜짝 놀랐을 거예요. Có lẽ Adam và Eva đã rất kinh ngạc à? 왜? Tại vì sao ạ? 생명이 죽는 것을 처음 봤거든요. Tại vì lần đầu tiên họ thấy một sinh mạng phải chết à? 너무너무 두려웠을 겁니다. Họ có lẽ đã rất sợ à? 야, 죄가 이렇게 끔찍하구나. À, tội lỗi là điều khủng khiếp như thế này sao? 피가 철철 흐르고 Huyết, máu ạ, tuôn đổ xuống tòng tòng à? 죄가 얼마나 무서운지를 알게 됐을 Họ 거예요. biết được rằng tội lỗi là điều đáng sợ đến như thế nào. 그리고 또 한 가지. Và một điều nữa, 원래 내가 내 죄로 저렇게 죽어야 되는데 vốn dĩ là mình phải chết vì tội lỗi của mình à? 양이 죽었구나. Nhưng mà con chiên đã chết thay mình 또 너무너무 감사한 거예요. và rất cảm tạ vì điều này. 미안하기도 하고 Và cũng vừa có 감사하기도 lỗi, 하고. vừa cảm tạ. 이 양이 의미하는 것이 무엇입니까? Con chiên này đang chỉ về điều gì, đang ý nghĩa về điều gì ạ? 우리 대신 심판을 받으신 예수님을 의미하잖아요. Đang ý nghĩa về Đức Chúa Giêsu là đấng chịu phán xét thay cho tội lỗi của chúng 우리도 ta. 예수님이 십자가에 못 박히신 모습을 보면서 Nếu trong khi chúng ta nhìn hình ảnh Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá, 죄가 얼마나 끔찍한지를 알 수가 있습니다. chúng ta cũng có thể biết được rằng tội lỗi là điều khủng khiếp như thế nào ạ? 예. 그리고 또 한편에 어떤 생각이 들어요? Và một phần chúng ta sẽ có nghĩ gì ạ? 감사하다. Cảm tạ. 내가 죽어야 되는데 Đáng nhẽ ra mình phải chết à? 예수님이 대신 죽으셨고 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã chết thay à? 미안하지만 Mặc dù thấy có lỗi à? 또 감사하고 Nhưng cũng cảm tạ. 감사하지만 미안하고 Mặc dù cảm tạ nhưng cũng có lỗi. 그런 마음이 드는 거예요. Mình có tấm lòng như vậy à? 자, 구원받은 사람은요. Đối với người đã nhận được sự cứu rỗi à? 예수를 너희가 보지 못하였으나 사랑하는도다. Dù chưa thấy Ngài, anh em vẫn yêu mến Ngài. 구원받은 사람은 반드시 예수님을 사랑하게 돼 있습니다. Người mà đã nhận được sự cứu rỗi thì nhất định yêu thương Đức Chúa Trời à? 우리가 사랑함은 그가 먼저 우리를 사랑하였음이니라. Chúng ta yêu thương Ngài vì Ngài đã yêu thương chúng ta trước. 주님이 우리를 먼저 사랑하셨기 때문에 Vì Chúa yêu thương chúng ta trước à? 우리가 주님을 사랑하는 거예요. Nên là chúng ta yêu thương Chúa à? 자녀들이 부모를 사랑합니다. Con cái thì yêu thương cha mẹ à? 부모님의 사랑을 깨달을 때 Khi mà mình nhận biết được tình yêu thương của cha mẹ à? 철이 들었다 그러죠? Người ta hay gọi là trưởng thành đấy à? 부모를 진심으로 사랑하게 되잖아요. Thì lúc này bắt đầu là yêu thương cha mẹ một cách thành tâm đúng không ạ? 네. 우리가 하나님의 사랑을 깨달을 때 우리가 하나님 사랑할 수 있는 Khi 겁니다. mà chúng ta nhận biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì chúng ta có thể yêu thương Đức Trời một cách thành tâm à? 주님이 우리를 얼마나 사랑하셨습니까? Chúa đã yêu thương chúng ta biết bao à? 십자가에 달릴 만큼. Yêu thương đến mức chịu treo trên thập tự giá à? 네. 그 보면 우리를 사랑하시는 그 사랑을 알게 되는 거예요. Nhìn vào tình yêu thương đó mà chúng ta nhận biết được ạ. 자, 그래서 Bởi vậy nên 이렇게 말하죠. Kinh Thánh có nói như thế này. 헬라인이나 야만이나 지혜 있는 자나 어리석은 자에게 다 내가 빚진 자라. Tôi mắc nợ cả người Hy Lạp lẫn người bán khai, cả người thông thái lẫn người dốt nát. 누구한테 빚을 졌어요? Mình đã mắc nợ ai ạ? 네? 누구한테 돈 빌렸냐는 얘기가 아니고요. Ở đây không phải là mắc nợ vay tiền của ai đâu ạ. 하나님께 사랑의 빚을 졌다 이 말이에요. Có nghĩa là mình đã mắc nợ món nợ là tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 네, 사도 바울은 Sứ đồ Phaolô 내가 복음에 빚졌다고 말했습니다. đã nói rằng tôi đã mắc nợ tin lành ạ. 네, 우리도 큰 사랑을 받고 빚진 자가 되는 거예요. Chúng ta cũng đã nhận được tình yêu thương lớn và mắc nợ món nợ này ạ. 자, 여기 한번 보세요. Chúng ta nhìn ở đây ạ. 이 한 꼬마애가 Có một cậu bé 부모님한테 용돈을 달라고 합니다. đã xin mẹ của mình tiền tiêu vặt ạ. 제가 이런 일도 했고요, 저런 일도 했고요, 이런 일도 했고요. Con đã làm việc này, con đã làm việc kia kìa. 네, 그러니까 돈 좀 용돈 주세요. Nên là mẹ cho con ít tiền tiêu vặt đi. 그래서 엄마가 Nên là mẹ 이렇게 이야기합니다. đã nói như thế này với con. 들어보세요. Chúng ta cùng nghe nha.
Trong khi đang chuẩn bị bữa tối thì con trai nhỏ của tôi bước vào bếp, rồi đưa cho tôi một mảnh giấy ghi gì đó. Nên tôi lau tay vào tập về, rồi cầm tờ giấy đó và đọc. Bên trong tờ giấy đó ghi như thế này: tiền nhổ cỏ là 5 đô. Tiền mà con tự dọn giường trong tuần này là 1 đô. Tiền sai vặt đi mua đồ là 50 xu. Tiền chăm em trong lúc mẹ đi vắng là 25 xu. Tiền đi vứt rác là 1 đô. Tiền nhận được bảng điểm tốt là 5 đô. Tiền quét sân là 2 đô. Tổng số tiền cần nhận là 14 đô và 75 xu. Tôi nhìn thấy con đứng đó với ánh mắt đầy mong đợi. Bất chợt, những ký ức ùa về trong tâm trí của tôi. Và thế là tôi cầm bút lên, lật mặt sau của tờ giấy, rồi viết như thế này: dòng ra 9 tháng, mắt con trong bụng khôn khó biết mấy không đâu. Rồi những đêm thức trắng để cầu nguyện và chăm sóc lúc con bên không đâu. Giọt nước mắt rơi mỗi đêm nỗi con cực nhau, mẹ tính như không một đồng. Toàn bộ yêu thương lớn lao con đã nhận, lâu nay tình như không đầu. Rồi bao đêm luôn bất an và mỗi lo âu cho con không đồng. Lời khuyên rằng tri thức kia, tình học cho bao năm tháng qua không đồng. Đồ con chơi hay áo con mặc, thêm nhiều lần lau mũi con không đau. Toàn bộ yêu thương lớn lao con đã nhận, lâu nay tình như không đầu. Khi con đọc xong tờ giấy mà tôi viết, trên mắt con đã ướt nhòe. Rồi con ngước nhìn tôi với đôi mắt rưng rưng và nói: mẹ ơi, con yêu mẹ nhiều lắm. Và rồi con cầm bút lên và viết thật to lên tờ giấy rằng đã trả hết. Toàn bộ yêu thương lớn lao con đã nhận, lâu nay tình như không đầu. 잘 만들었죠. Video này được làm rất là tốt đúng không ạ? 노래를 잘 부르세요. Hát rất là hay ạ. 이 사랑은 무료잖아요, 그죠? Tình yêu thương là miễn phí, là không đồng đúng không ạ? 부모님이 자녀를 낳아주시고 Cha mẹ sinh ra con cái à? 평생을 길러주시고. Nuôi dưỡng con cái cả đời à? 한국에서는 요즘에 Ở bên Hàn Quốc dạo gần đây à? 아이를 잘 안 낳으려고 Người 한대요. ta không có muốn sinh con mấy à? 왜냐면 아이 한 명 키우는데 들어가는 돈이 너무 많이 들어. Bởi vì số tiền nuôi một đứa con ạ, nó rất là nhiều tiền ạ. 그걸 다 계산하니까 Khi mà người ta tính toán à, 아이를 안 낳는 거예요. nên người ta quyết định là không có sinh ạ. 손해 본다 이거죠. Tại vì người ta thấy thiệt à. 부모님이요. Cha mẹ à, 낳아준 값 청구합니까? có bao giờ là đòi mình cái tiền mà đã nuôi dưỡng mình không ạ? 그 평생 동안 밥 해주고 옷 사주고 난- 학교 보내고 Ba mẹ cho mình ăn cơm cả đời, nuôi dưỡng mình cả đời, cho mình đi học ạ. 그거 다 계산해가지고 Ba mẹ có tính toán hết từng cái một. 아들이 취업하면은 이거 청구해야지. Và có suy nghĩ rằng đợi bao giờ con trai nó xin được việc thì mình phải đòi hết số tiền này mới được. 산부인과 얼마 나왔고 Tiền ở sản phụ khoa là bao nhiêu? 평생 동안 얼마 먹었고 Trong đời nó đã ăn bao nhiêu? 숙박비 20년치 Tiền nhà ở 20 năm nay. 그거 청구해요? Ba mẹ có đòi số tiền đấy không ạ? 아니잖아요. Không đúng ạ. 무료입니다, 무료. Là miễn phí, là không đồng ạ. 하나님 우리 사랑하시는 것도 Việc Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta 무료예요, 무료. cũng là miễn phí ạ. 천국에 보내주시는 건 무료입니다. Cái việc mà Ngài gửi chúng ta lên thiên đàng ạ, đó là miễn phí à. 그런데 왜 이걸 거절하냐고요? Nhưng mà tại sao lại từ chối cái này à? 이렇게 좋은 게 어디 있습니까? Làm gì có điều gì tốt bằng điều này à?
세상에서 공짜 좋아하잖아요. Ở trên thế gian này, ở trên đời này thì thích cái gì miễn phí đúng không ạ? 누가 뭐 공짜로 준다 그러면 막 거기 가는데 가서 Nhưng ví dụ ở chỗ 받는데 nào mà cho miễn phí thì người ta sẽ đổ dồn về đấy đúng không ạ? 아니 그렇게 공짜 좋아하는데 왜 천국은 안 가려고 그래요? Trong khi mình thích miễn phí như vậy mà tại sao thiên đàng được lên miễn phí mình lại không thích à? 얼마나 좋은 건데요. Đó là điều tốt biết bao ạ. 자, 또 하나의 사례를 보겠습니다. Mình sẽ lại xem một cái ví dụ nữa. 예, 아담과 하와가 에덴 동산에서 쫓겨나서 Adam và Eva sau khi bị đuổi ra khỏi vườn Eden, 예, 많은 자녀를 낳고 họ 살았습니다. đã sinh nhiều con cái và sống ạ. 그 자녀들 중에 있었던 일이에요. Và đây là chuyện xảy ra trong số các con cái của hai người ạ. 예, 세월이 지난 후에 가인은 땅의 소산으로 제물을 삼아 여호와께 드렸고 Sau một thời gian, Cain dùng thổ sản làm lễ vật dâng lên Đức Giê-hô-va. 아벨은 자기도 양의 첫 새끼와 그 기름으로 드렸더니 Còn Abel dâng phần ngon nhất của chiên đầu lòng trong bầy mình. 여호와께서 아벨과 그 제물은 연락하셨으나 Đức Giê-hô-va đoái đến Abel và lễ vật của ông. 가인과 그 제물은 연락지 아니하신지라. Nhưng Ngài không đoái đến Cain và lễ vật của ông. 이 가인은요 Cain này ạ, 농사짓는 사람이었어요. là người đã trồng cấy ạ. 그래서 1년 동안 지은 그 농사의 소산물을 정성껏 하나님께 드렸습니다. Nên là Cain ạ, đã dùng cái thổ sản mà mình đã trồng cấy thành tâm trong suốt một năm dâng lên làm lễ vật cho Đức Chúa Trời ạ. 아벨은 양치는 사람이었습니다. Còn Abel là người chăn chiên ạ. 예, 새끼 양을 어린 양을 데리고 와서 Abel đã bắt một con chiên con đến 제사를 지냈습니다. và dâng tế lễ lên Đức Chúa Trời ạ. 그런데 하나님이요 Nhưng mà lúc đó Đức Chúa Trời ạ 아벨의 제사는 받으셨어요. đã tiếp nhận lễ vật của Abel ạ. 그런데 가인의 제사는 받지 않으신 거예요. Nhưng lễ vật của Cain Đức Chúa Trời không có nhận ạ. 가인이요 너무 화가 났습니다. Lúc đó Cain giận lắm ạ. 그래서 결국에 이 동생을 쳐서 죽이는 Nên cuối 사건이 cùng ạ dẫn đến 벌어지는데 việc là Cain đã giết chết em trai của mình ạ. 자 이게 무엇을 말합니까? Và điều này đang nói về điều gì ạ? 가인이 드린 제사는요 Cái tế lễ mà Cain dâng lên ạ 자기의 열심과 노력과 정성으로 드린 제사예요. là tế lễ dâng bằng cái sự chăm chỉ siêng năng và thành tâm của mình ạ. 농사 지어 보셨죠? Mọi người đã từng trồng cấy làm nông rồi đúng không ạ? 농사꾼이 얼마나 많은 땀을 흘립니까? Nhà nông ạ đã phải đổ nhiều mồ hôi như thế nào khi mà trồng cấy à? 예. 그 자기의 힘으로 하나님께 나아가려고 했던 거예요. Tức là Cain đã đến với Đức Chúa Trời bằng cái sự cố gắng và nỗ lực của bản thân ạ. 그런데 아벨의 제사는 Nhưng mà tế lễ của Abel ạ 자기가 노력한 게 아니에요. không phải dựa vào nỗ lực của mình ạ, 양이 새끼를 낳은 거예요. mà là con chiên nó sinh ra con ạ. 그리고 합당한 그 양을 골라서 가져왔다 Và sau 데려왔단 đó 말이에요. Abel chọn ra một con sinh tế phù hợp trong số đó và đem đến ạ. 예. 왜 하나님이 아벨의 제사를 받았느냐? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại tiếp nhận tế lễ của Abel ạ? 히브리서에 보면 나옵니다. Ở trong sách Hebrew có nói cho chúng ta đáp án 히브리서 ạ. 11장에 보면은 Ở trong sách Hebrew đoạn 11 có nói ạ. 믿음으로 아벨은 가인보다 더 나은 제사를 하나님께 드림으로 의로운 자라 하시는 증거를 얻었으니. Bởi đức tin, Abel đã dâng cho Đức Chúa Trời một sinh tế tốt hơn của Cain và ông được chứng nhận là công chính khi Đức Chúa Trời tiếp nhận lễ vật ấy. 여기서 중요한 것은 Quan trọng ở đây là gì ạ? 예물이에요, 예물. Là lễ vật ạ. 예물에 대하여 증거하시니라. Ở đây Ngài chấp nhận lễ vật ạ. 하나님이 예물을 보시고 Đức Chúa Trời nhìn vào lễ vật đó 아벨의 제사를 받으신 겁니다. mà đã tiếp nhận cái tế lễ của Abel ạ. 이 가인과 아벨은요. Việc Cain và Abel này 예, 부모님으로부터 하나님에 대해서 들었어요. đã nghe về Đức Chúa Trời nhiều từ cha mẹ của mình ạ. 하나님과 소통을 하기 위해서는 Để có thể giao thiệp với Đức Chúa Trời 예, 제물을 통해서 thì thông qua lễ vật 하나님께 드려서 các con phải dâng lên Đức Chúa Trời 또 하나님 응답을 주실 것이다. và Đức Chúa Trời sẽ cho các con sự ứng đáp. 그래서 이 자녀들이 이제 하나님과 소통하기 위해서 제사 지낸 겁니다. Bởi vậy nên các con đã dâng lễ vật lên cho Đức Chúa Trời để có sự tương giao với Đức Chúa Trời ạ. 그런데 아벨은 Nhưng mà Abel 부모님의 말씀을 들으면서 뭘 깨달았어요? khi mà nghe lời của cha mẹ thì đã nhận biết điều gì ạ? 하나님이 어떤 제사를 받으시는지를 깨달았어요. Đã nhận biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng sẽ tiếp nhận cái lễ vật gì ạ? 에덴 동산에서 범죄했던 거 다 자녀들한테 이야기했을 겁니다. Có lẽ rằng Adam và Eva cũng nói hết cái chuyện mà phạm tội ở trong vườn Eden cho 또 các con ạ. 자기의 수치를 가리려고 많은 노력을 했다는 것을 들었을 Và 겁니다. có lẽ rằng các con cũng đã nghe rất nhiều về cái sự nỗ lực để che đi cái sự xấu hổ của cha mẹ ạ. 그리고 마지막에 하나님께서 짐승을 죽여서
가죽 옷을 입혀 주셨다는 것을 들었을 거예요. Và có lẽ họ cũng đã nghe được việc sau cùng Đức Chúa Trời đã giết động vật và lấy da thú đó để làm áo che thân cho họ. 그 가죽 옷도 직접 봤을 거예요. Và có lẽ rằng các con cũng đã trực tiếp thấy cái áo da thú đó. 이게 그 가죽 옷이란다. Đây chính là cái áo da thú đó. 네, 만져봤을 거예요. Họ có lẽ họ cũng đã sờ vào. 그러면서 아벨은 Và rồi A-ben 딱 깨달은 거예요. nhận biết được 아, 하나님께 나아가는 길이구나. đây là con đường để đến với Đức Chúa Trời. 죄는 그냥 없어지는 게 아니구나. Tội lỗi không phải cứ thế mà được biến mất, 누군가가 죽어야 되는구나. mà phải có ai đó chết 부모님의 죄를, 아담과 하와의 죄를 해결하기 위해서 짐승의 피가 흘려졌구나. Để giải quyết tội lỗi của Adam và Eva, ba mẹ của mình, thì một con động vật đã phải chết. 그래서 내가 하나님께 나아갈 때도 마찬가지겠다. Bởi vậy nên chắc khi mà mình đến với Đức Chúa Trời mình cũng phải như vậy. 똑같이 한 거예요. Nên là A-ben đã làm điều tương tự 짐승을 죽인 거예요. đã giết động vật 근데 이 똑같이 들었는데 Mặc dù cả hai cùng nhau nghe 가인은요, nhưng mà Cain 그걸 못 깨달았어. lại không nhận biết được điều đó. 내용은 다 알아. Biết thì biết nội dung 아이고 엄마가 먼저 먹어가지고 Mẹ ăn trước, 아빠한테 줘가지고 rồi sau đó mẹ cho cha ăn, 에덴 동산에 쫓겨나서 rồi sau bị đuổi ra vườn Eden, 내가 이렇게 고생하는구나. nên mình mới khổ thế này. 엄마 아빠 때문에 내가 이렇게 Tại ba 고생하는구나. mẹ nên mình phải khổ như thế này đấy. 알겠어, 다 알겠어요. Biết hết, mình biết rồi. 네, 이거를 아담이 한 번 얘기한 게 아닙니다. Cái này Adam sẽ không có kể có một lần đâu 얼마나 많이 얘기했겠어요. mà đã kể biết bao nhiêu lần đấy 네? 아담이 930세를 살았습니다. Adam đã sống đến năm 930 tuổi 얼마나 여러 번 얘기했을까요? đã nói nhiều biết bao đấy 우리 어른들은 했던 얘기 또 하고 했던 얘기 또 해요. Người lớn hay nói đi nói lại, đúng không ạ? 그 들어보면 지난번에 들었던 얘긴데 Nhiều khi nghe xong chúng ta nghĩ thì lần trước nói rồi 그걸 mà ta, 똑같이 얘기하셔요. nhưng mà lại nói lại 10번이고 20번이고 똑같은 10 얘기를 lần, 20 하시죠. lần cũng nói y lại câu chuyện đó. 아담도 그랬을 거예요. Adam chắc cũng có lẽ như vậy 왜냐면 이게 아담의 인생에서는 너무나 중요한 사건이기 Bởi vì sao 때문에. ạ? Bởi vì đây là cái sự kiện rất rất quan trọng trong cuộc đời của Adam 그런데 가인은 Nhưng mà Cain 그 이야기를 많이 들었음에도 불구하고 깨닫지 못했어요. mặc dù đã nghe nhiều lời đó nhưng lại không nhận biết được 자, 지금도 마찬가지예요. Bây giờ cũng tương tự như vậy 우리가 여러 번 듣잖아요, 이거를. Chúng ta cũng nghe điều này nhiều lần rồi đúng không ạ? 근데 안 깨달아진다니까. Nhưng mà có người lại không nhận biết được điều này 알기는 알겠는데 Biết thì biết nhưng 자기 이야기로 듣지 않아서 그래요. không có nghe như là chuyện của mình nên mới vậy 이 복음이라는 것은 정답이기 때문에 Tin lành vì nó là đáp án chính xác 문제를 아는 사람이 깨달아요. Nên là người nào biết vấn đề của mình thì mới biết được đáp án 우리 시험 문제 풀 때 답이 있잖아요. Khi mà chúng ta giải đề thi cũng có đáp án đúng không ạ? 답만 기억하는 사람은 없어요. Không có người nào là chỉ nhớ mỗi đáp án 항상 문제가 있어야 답이 필요한 겁니다. Phải có vấn đề thì mới cần đáp án 예수님이 필요한 사람, Người mà cần Đức Chúa Giêsu 복음이 필요한 사람, Người mà cần tin lành 정말 천국이 필요한 사람. Người mà thực sự cần thiên đàng 그 사람이 복음을 깨닫는 거예요. Người đó mới nhận biết được tin lành 아, 이거구나. hóa ra là cái này 제가 보니까 그 여기 비밀번호 있잖아요. Như ở đây cửa 교회는 đi ra vào nó sẽ có mật khẩu đúng không ạ? 어떤 분이 오랜만에 교회를 왔어요. Cũng có người lâu rồi mới đến hội thánh 거의 1년 만에 오신 것 Gần 같아요. như là chắc 1 năm rồi mới đến 그런데 못 들어가고 있는 거예요. Nhưng mà không có vào được bên trong 비밀번호를 까먹었어요. Vì sao quên mất mật khẩu 그래서 비밀번호 어려운 게 아닌데 Mật khẩu ở đây nó không phải là cái gì khó 비밀번호 4자리밖에 안 돼요. Mật khẩu nó có 4 số thôi 그걸 왜 잊어버렸을까? Nhưng mà sao lại quên nhỉ? 제가 깨달았어요. Thầy nhận biết một điều 아, 교회를 안 나오는 동안 Bởi vì trong thời gian người này không đến hội thánh 기억할 필요가 없었구나. Người này suy nghĩ cái này nó không cần nhớ đến 이 사람의 몸은요, Cơ thể của con người 자기에게 필요 없는 정보는 다 잊어버린다고 합니다. Cơ thể của mình nó sẽ quên đi những cái mà mình thấy nó không cần thiết 예, 하나님이 참 놀랍게 만드셨잖아요. Đức Chúa Trời đã tạo 인체를. dựng con người, cơ thể con người rất thần kỳ đúng không ạ? 그래서 필요 없는 정보들을 쌓이지 않게 다 없애버립니다. Nên là những cái thông tin gì không cần thiết thì đầu của mình nó sẽ tự động loại bỏ đi 사람은 필요한 것만 딱 정확하게 기억하게 돼 있어요. Con người chỉ nhớ chính xác những cái mà mình thấy cần thiết 교회를 안 오니까 비밀번호는 필요가 없는 Vì 거예요. không đến hội thánh nên mật khẩu không còn cần đối với mình 그러니까 금방 잊어버렸어요. Nên là quên ngay 복음도 마찬가지입니다. Tin lành cũng vậy 복음이 어려운 게 아니거든요. Tin lành không phải là điều khó 보라 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa trên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của 이 thế 한 gian đi 구절만 봐도 다 알아요. Chỉ cần nhìn một câu này thôi có thể biết hết 근데 나중에 물어보면 잊어버려요. Nhưng mà sau này hỏi lại quên 분명히 여러 번 복음 말씀 Rõ là nghe 들었는데 bài tin lành nhiều lần rồi 천국 갈 수 있습니까? Có thể lên được thiên đàng không ạ?
죄 문제 해결되셨습니까? Vấn đề tội lỗi của anh chị đã được giải quyết chưa ạ? 여쭤보면은 Nếu mà hỏi vậy ạ, 몰라요. sau này lại không biết ạ, không nhớ ạ. 못 가요. Không lên được ạ, không lên được thiên đàng. 그렇게 말해요. Lại nói như vậy ạ. 잊어버린 거예요. Người đó đã quên mất à? 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 필요가 없거든. Tại vì thực sự là người đó không thấy cái này nó cần thiết cho mình ạ. 천국 가는 것도 필요 없고 Cái việc lên thiên đàng cũng không cần thiết. 뭐 예수님도 필요 없고 Đức Chúa Giêsu cũng không cần. 네, 하나님의 사랑도 필요 없거든. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời cũng không cần. 그러니까 잊어버린 거예요. Vì thế nên quên ạ. 구원을 못 받았다는 증거예요. Đó là chứng cứ của việc chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 가인이 그랬습니다. Cain cũng như vậy ạ. 잘 안 들은 거예요. Là không nghe kỹ ạ. 정확하게 안 들은 거예요. 자기 Là không nghe chính xác ạ. 문제로 안 들은 거예요. Là không nghe thành vấn đề của mình ạ. 그러니까 엉뚱한 행동을 했잖아요. Nên là hành động lung tung đúng không ạ? 하나님의 방법이 아니라 다른 방법으로. Sử dụng phương pháp không phải là phương pháp của Đức Chúa Trời ạ. 자, 예물이 중요한 겁니다. Quan trọng ở đây là lễ vật ạ. 우리가 천국에 갈 수 있는 이유는 Lý do chúng ta có thể vào trong thiên đàng ạ. 네, 우리가 뭘 잘했기 때문에 그런 게 Không 아니고요. phải vì do chúng ta làm tốt điều gì ạ, 예물이 mà là lễ vật 네, 하나님이 희생 제물이 되셨기 때문에 그런 거예요. đã trở thành sinh tế hy sinh nên Đức Chúa Trời tiếp nhận ạ. 자, 여기 네, 두 사람이 Ở 있습니다. đây có hai người ạ. 네, 한 사람은요 하나님을 평생 믿었어요. Một người này thì cả đời tin Đức Chúa Trời ạ. 아침마다 기도합니다. Mỗi sáng người này đều cầu nguyện ạ. 성경을 여러 번 읽었어요. Người này học sách kinh thánh nhiều lần ạ. 네, 믿음이 대단합니다. Đức tin người này rất tuyệt vời ạ. 그런데 한 사람은 깡패예요. Thế nhưng một tên còn lại là tên côn đồ ạ. 하나님하고 상관없이 살았어요. Người này đã sống một cuộc đời không liên quan với Đức Chúa Trời ạ. 나쁜 짓도 많이 했습니다. Đã làm rất nhiều chuyện xấu ạ. 자기 스스로도 자기를 잘 알아요. Tự bản thân người này cũng biết rõ mình ạ. 겨울이 돼서 Đến mùa đông ạ. 이제 강을 건너야 되는데 Bây giờ phải đi qua sông ạ. 이 겨울이니까 얼음이 얼었어요. Và vì là mùa đông nên nước sông đã đóng băng ạ. 이때 얼음의 두께가 2cm. Độ dày của lớp băng lúc này chỉ có 2 cm thôi ạ. 그런데 이 사람은 자신 있어요. Nhưng mà cái người này thì rất tự tin ạ. 난 하나님 잘 믿었으니까. Mình tin Đức Chúa Trời tốt như vậy mà, thế nên 하나님 날 도와주시지. Đức Chúa Trời sẽ giúp mình thôi. 믿습니다. 믿습니다. Mình tin, tôi tin. 네? 불안하지 않아요. Người này không thấy bất an gì cả. 네. 그리고 건넙니다. Và sau đó bước qua lớp băng này ạ. 하나님 날 도와주실 거야. Đức Chúa Trời sẽ giúp mình thôi. 깨졌어요. Rồi lớp băng nó vỡ ra. 2cm밖에 안 되니까요. Bởi vì lớp băng nó chỉ dày có 2 cm thôi ạ. 얼음이 깨질 수밖에 없어요. Nên là lớp băng không thể không vỡ ạ. 그리고 이 깡패 Nhưng mà tên cướp này ạ, 좀 시간이 지나가지고요. đợi một thời gian sau lớp băng này nó đóng 얼음이 dày hơn. 15cm. Lớp băng này nó đóng dày những 15 cm ạ. 너무 두려운 거예요. Nhưng 이 mà tên 사람이 cướp này ạ, lúc chuẩn bị đi qua thì rất là sợ ạ. 내가 죄가 이렇게 Tại 많은데 vì mình phạm nhiều tội thế cơ mà. 하나님 나 심판하실 거야. Nhỡ đâu ông trời phạt mình thì sao? 이 강을 건너다가 심판받으면 어떡하지? Mà nhỡ đâu mình đang đi qua sông mà bị trời phạt thì sao? 덜덜덜덜덜덜. Người này run lẩy bẩy mới đi qua. 15cm면은 얼음이 안 깨집니다. 15 cm như vậy thì lớp băng nó không có vỡ được đâu ạ. 안 깨졌어요. Và cuối cùng người này đi qua mà nó không vỡ à? 자, 이 중요한 게 무엇입니까? Quan trọng ở đây là gì ạ? 사람은 자꾸 자신을 보려고 그래. 자신. Con người ta thì cứ nhìn vào bản thân mình ạ. 구원 받았습니까? 물어보면 Khi mà hỏi rằng đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 갑자기 자신이 없어지는 거예요. Đột nhiên tự dưng mình không tự tin ạ. 왜냐면 나를 보니까 Tại vì sao? Tại vì mình đang nhìn vào mình ạ. 내가 이제 성경을 조금 배웠는데 Tại vì mình vừa mới học kinh thánh được có xíu thôi ạ. 하나님이 내 죄를 다 용서해 주신 것은 알겠는데 Mình biết là Đức Chúa Trời tha tội cho mình rồi, thế nhưng 내 자신을 보니까 자신이 없어요. mà mình nhìn vào bản thân mình thì mình thấy mình không có tự 그러니까 tin. 구원받았다고 말을 못 해요. Nên là không dám nói là mình đã nhận được sự cứu rỗi. 그러니까 중요한 건 내 마음을 보는 게 아니고 Quan trọng ở đây không phải là mình nhìn vào cái trạng thái tấm lòng của mình bây giờ, 예수님을 바라봐야 되는 mà 거예요. mình phải nhìn vào Đức Chúa Giêsu ạ. 우리 에베소서 한번 Chúng ta cùng 찾아보세요. mở sách Epheso ạ. 에베소서 Epheso 3장입니다. đoạn 3. 에베소서 3장 Epheso đoạn 3 12절. câu 12 ạ. 에베소서 3장 Epheso đoạn 3 12절. câu 12 ạ. 우리가 그 안에서 그를 믿음으로 말미암아 담대함과 하나님께 당당히 나아감을 얻느니라. Trong Ngài và nhờ đức tin nơi Ngài, chúng ta dạn dĩ và tự tin mà đến gần Đức Chúa Trời. 예. 하나님을 바라보고 당당하게 나가는 거예요. Mình dựa vào Đức Chúa Trời mà tự tin bước đến à?
나를 바라보면 자신이 없죠. Nếu như mà mình nhìn vào mình thì không có tự tin đúng không ạ? 믿음이라는 것은 Bởi vì đức tin ạ, 대상이 있습니다. quan trọng là nó có đối tượng ạ. 믿음이라는 것은 내용이 있습니다. Đức tin thì có đối tượng và có nội dung ạ. 같이 읽어볼까요? Chúng ta cùng đọc câu này. Rồi 가로되 ông đưa 주 hai tay 예수를 hai người ra 믿으라. ngoài và hỏi: 그리하면 너와 내 thưa các 집이 ngài, tôi phải làm 구원을 điều gì để được 얻으리라. cứu? Hai ông trả lời: hãy tin Chúa là Đức Chúa Giêsu thì ông và cả gia đình ông sẽ được cứu. 누구를 믿어요? Hãy tin vào ai ạ? 예, 예수 그리스도를 믿는 겁니다. Tin vào Đấng Christ Giêsu ạ. 그리고 이 마가복음 1장에는 Và ở trong sách Mác đoạn 1 câu 15 ạ. 무엇을 믿으라고 그랬어요? Ở đây có nói với chúng ta là tin thì tin điều gì ạ? 복음을 믿으라. Tin là ở đây là tin lành ạ. 복음이라는 것은 복된 소식. Tin lành là tin tức tốt lành ạ. 예수님이 우리에게 해주신 소식을 말하는 Là 거잖아요. nói về tin tức mà Đức Chúa Giêsu đã làm cho mình ạ. 그러니까 뭘 믿는지 아시겠죠? Bây giờ mọi người biết là phải tin điều gì chưa đúng không ạ? 예수님을 믿고 Tin là tin Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님이 우리에게 무엇을 해주셨는지 믿는 거예요. Và tin ở đây là tin về việc Đức Chúa Giêsu đã làm gì cho mình ạ. 예수님이 정말 우리 죄를 다 사해 주셨냐 이거예요. Quan trọng là Đức Chúa Giêsu thực sự đã tha hết tội cho mình hay chưa? 그게 맞으면은 우리는 천국 갑니다. Nếu như điều đó là đúng thì mình lên thiên đàng ạ. 내가 얼마나 잘 믿고 내가 얼마나 의롭고 그거 중요한 게 아니에요. Quan trọng ở đây không phải là mình tin bao nhiêu hay là mình công chính bao nhiêu. 얼음의 두께가 중요하다고요. Quan trọng là độ dày của băng ạ. 예수님이 하신 일이 중요한 거예요. Quan trọng ở đây là việc mà Đức Chúa Giêsu đã làm ạ. 자, 이해되시죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 여기도 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc câu này. Sự sống 영생은 đời đời 곧 là nhận biết 유일하신 참 Cha là Đức Chúa 하나님과 Trời duy 그의 nhất 보내신 và 자 chân thật, 예수 cùng Đức 그리스도를 Chúa Giêsu 아는 Christ là 것이니이다. đấng Cha đã sai đến. 영생은 아는 것이니이다. Sự sống đời đời là nhận biết ạ. 아까는 믿는 거라고 그랬잖아요. Nãy mình nói là tin ạ. 주 예수를 믿으라 이랬잖아요. Anh nói tin là Chúa là Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 근데 여기는 왜 아는 것이다 Nhưng mà tại 그랬어요? sao ở đây lại là nhận biết à? 아는 것과 믿는 것이 연결돼 있어요. Cái việc nhận biết với việc tin nó được liên kết với nhau ạ. 믿음이라는 건 열심으로 되는 게 아닙니다. Đức tin không phải là do chăm chỉ mà được ạ. 정확하게 알아야지만 되는 Mà 거예요. mình phải biết, nhận biết chính xác thì mình mới tin được ạ. 간단하게 말씀드릴게요. Thầy chia sẻ một cách đơn giản ạ. 자, 여기 자동차에 보면은 Ở trên cái chiếc xe hơi này ạ, 이렇게 거울이 nó 있습니다. có cái gương ạ, gương 이걸 chiếu hậu. 사이드 미러라고. Cái này 사이드 được 미러. gọi là gương chiếu hậu ạ. 자, 제가 질문 하나 드릴게요. Thầy sẽ đặt câu hỏi với mọi người nha. 기차에 Ở tàu hỏa, xe lửa, ạ, 기차에도 이런 사이드 미러가 있을까요? xe 없을까요? lửa có gương chiếu hậu không ạ? 있어요? Có không ạ? 없다고 생각하시는 Ai 분? nghĩ là không có giơ tay. 있다고 생각하시는 Ai 분? nghĩ có thì giơ tay. 확실해요? Chắc chắn không ạ? 자, 자신 없는 분들도 계시죠? Cũng có những vị không tự tin đúng không ạ? 제가 보여드릴게요. Vậy thầy cho mọi người xem đi ạ. 예, 있습니까 없습니까? Có hay không ạ? 있습니까 없습니까? Có hay không ạ? 있잖아요. Có đây thầy ạ. 있잖아요. Có đây thầy ạ. 여기 있잖아요. Có ạ. 자, 이제 확실해졌죠? Bây giờ chắc chắn rồi đúng không ạ? thế 다시 여쭤볼게요. Thầy sẽ hỏi lại một lần nữa ạ. 기차에도 사이드 미러가 있습니까 Ở 없습니까? tàu hỏa, tàu lửa có gương chiếu hậu không ạ? 믿습니까? Mình tin không ạ? 짝짠 컴. 그 믿어진 거예요, 그냥. Khi mà mình đối chiếu là mình cứ thế mà mình tin thôi ạ. 믿음은 확신을 갖고 포함하고 있죠. Niềm tin ạ, nó đem theo cái sự chắc chắn ở trong đó ạ. 정확하게 알면 정확하게 믿어져요. Khi mà mình biết chính xác thì mình có thể tin chính xác tự động luôn ạ. 믿음이란 거 어려운 게 아니에요. Đức tin không phải là cái khó ạ. 그런데 그것을 내가 받아들이냐 안 받아들이냐. Tuy nhiên quan trọng là mình có tiếp nhận nó hay không ạ. 에베소서 Sách Epheso 1장 đoạn 1 ạ, 13절입니다. câu 13. 그 안에서 너희도 진리의 말씀 곧 너희의 구원의 복음을 듣고 그 안에서 또한 믿어 약속의 성령으로 인치심을 받았으니. Trong Ngài, anh em là người đã nghe lời chân lý, là tin lành mà anh em được cứu rỗi. Cũng trong Ngài, anh em đã tin và được đóng ấn bằng Đức Thánh Linh như lời hứa. 듣고 Ở đây có nói là nghe ạ, 믿어 và tin ạ, 인치심을 받았으니. và được đóng ấn ạ. 듣고 Nghe, 믿어 tin 받았으니. và tiếp nhận. 듣고 Nghe, 믿어 tin 받았으니. và tiếp nhận. 구원을 받을 때요. 구원을 받을 때 Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi ạ, 일단 정확한 것을 알아야 됩니다. trước tiên mình phải biết cái chính xác ạ. 그래서 우리가 말씀을 들은 거예요. Bởi vậy nên chúng ta nghe lời của Chúa. 예. 그 듣는다고 다 구원받는 게 아니고요. Không phải cứ nghe là nhận sự cứu rỗi ạ. 믿어야 된다고. Mình phải tin ạ. 믿는 것은 Cái việc tin ạ,
내 선택이에요. là sự lựa chọn của mình ạ. 믿을 수도 있고 안 믿을 수도 있어요. Mình có thể tin hoặc không tin ạ. 하나님 억지로 안 하셔요. Đức Chúa Trời không có ép ạ. 자기가 선택하는 거예요. Bản thân là lựa chọn, bản thân tự lựa chọn ạ. 아담이 선악과를 먹고 안 먹고는 자기가 결정하는 Cái 거예요. việc ăn trái cây biết điều thiện và điều ác hay không thì đó là sự lựa chọn của Adam và Eva. 천국에 갈지 지옥에 갈지 스스로 결정하는 Cái 거예요. việc lên thiên đàng hay xuống địa ngục ạ, đó là sự lựa chọn của bản thân ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 자유롭게 우리는 선택하며 Chúng ta 살아가잖아요. sống và đưa ra sự lựa chọn tùy ý mình ạ. 선택은 Sự lựa chọn 자유지만 là tự do, thế nhưng 결과에 대한 책임이 따라옵니다. nó sẽ kéo theo cái trách nhiệm cho kết quả. 결혼하는 것은 Cái 자유죠. việc kết hôn là tự do của mình, đúng không ạ? 그런데 결혼해서 많은 결과가 주어지는데 Nhưng khi kết hôn xong thì nó sẽ kéo theo nhiều kết quả. 예, 그거는 누구 Và ai sẽ phải chịu 책임이에요? trách nhiệm ạ? Ai sẽ phải chịu trách nhiệm 자기 cho điều này? 책임이지. Bản thân phải chịu trách nhiệm thôi ạ. 자기가 선택했잖아요. Tại vì sao? Bản thân đã lựa chọn à? 누구 탓할 것도 없잖아요. Mình 그죠? không có thể đổ lỗi cho ai được, đúng không ạ? 우리가 지옥 가면 억울하다는 말을 못 해요. Khi mà chúng ta xuống địa ngục thì chúng ta không có thể dám nói lời oan ức ở đây ạ. 왜냐면 자기가 그렇게 Tại 선택했잖아요. vì sao? Vì bản thân đã lựa chọn như vậy ạ. 그래서 믿음은 Bởi vậy nên đức tin ạ 선택인 거예요. là 선택. sự lựa chọn ạ. 그러면 구원을 받을 수 있습니다. Nếu vậy thì có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 자, 그리고 Và 영생은 sự sống đời đời 뭘 아는 거예요? là nhận biết gì ạ? 예, 유일하신 참 하나님과 nhận 그의 biết 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니이다. sự sống đời đời là nhận biết Đức Chúa Trời là duy nhất và chân thật cùng Đức Chúa Giêsu Christ ạ. 예, 예수 하나님과 예수님 알아야 돼요. Mình phải biết Đức Chúa Trời và Đức Chúa Giêsu ạ. 하나님이 살아계신 걸 분명히 알아야 돼요. Mình 먼저. phải biết, đầu tiên mình phải biết rõ Đức Chúa Trời thực sự tồn tại đã. 그런데 여기 뭐라고 돼 있습니까? Nhưng ở đây có nói là gì ạ? 유일하신 참 Phải 하나님이다. biết Đức Chúa Trời là đấng duy nhất ạ. 하나님은요 한 분이에요, 한 분. Đức Chúa Trời ạ, thần thực sự chỉ có một đấng là Đức Chúa Trời thôi ạ. 옴저희가 몇 분입니까? Ông trời có mấy đấng ạ? 옴티엔이 몇 분입니까? Ông thiên có mấy đấng ạ? 한 분이에요. Một thôi ạ. 이걸 알아야지 그 구원받을 수 있는 Mình phải 거예요. biết điều này mình mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 여러 신들이 있습니다. Có nhiều thần ạ. 예? 그막신 조각 상들이 있잖아요. Chẳng phải là có rất là nhiều những cái tượng thần hay sao ạ? 근데 성경을 다 배우면요. Nhưng mà nếu như mà chúng ta học về Kinh Thánh ạ, 예. 아, 이게 다 만물을 창조한 신이 아니구나. chúng ta sẽ biết được rằng tất cả những cái thần kia không phải là thần đã sáng tạo nên muôn vật ạ. 그게 알게 된다니까요. Chúng ta biết được điều đó, tất 너희 cả chỉ là thần tượng 우상들은 ạ. 소송을 일으키라. Hãy trình bày vụ kiện của các ngươi ở đây là 너희는 thần tượng ạ. 확실한 증거를 보이라 그랬잖아요. Hãy đưa ra lý lẽ của các ngươi, 그렇잖아요. đúng không ạ? 그러니까 구원을 받기 위해서는 먼저 하나님이 유일하신 참 하나님이 누군지를 알아야 되는 Để nhận 거예요. được sự cứu rỗi thì trước tiên chúng ta phải biết Đức Chúa Trời thực sự tồn tại và Ngài là thần duy nhất và chân thật ạ. 예, 내가 구원 받았습니다 하고 Khi mà nói rằng tôi đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 주일에도 오세요. vậy thì ngày chủ nhật hãy 아, đến nhỉ? 주일에는 절에 가야 돼서. Không, chủ nhật tôi phải còn phải đi chùa nữa. 교회 올 때는 하나님 믿고 Khi đến hội thánh thì tin Đức Chúa Trời ạ. 하나님도 믿고 Vừa 부처님도 tin 믿고. Đức Chúa Trời, vừa tin Phật nữa ạ. 그게 있을 수가 없는 거예요. Đó là chuyện không thể xảy ra. 성경을 잘못 배우신 거예요. Cái đó là học sai về Kinh Thánh rồi ạ. 아직 못 깨달은 거예요. Cái đó là vẫn chưa nhận biết được đấy ạ. 그거 구원받은 게 아니에요. Cái đó không phải là sự cứu rỗi ạ. 영생은 유일하신 참 하나님을 알아야 됩니다. 참 Sự 하나님. sống đời đời là nhận biết Cha là Đức Chúa Trời duy nhất và chân thật ạ. 그리고 예수 그리스도를 알아야 됩니다. Và phải biết về Đức Chúa Giêsu ạ. 아무것도 안 써졌네요. 안 써졌어요? 제가 Ở 쓴 거? trên màn hình không có hiển thị cái mà thầy viết à? 써졌어요? Có hiển thị không 아무것도 ạ? 안 써졌어요? Nó không hiển thị à? 저 혼자만 썼네요. Một mình thầy tự viết tự nhìn. 그래요? 지금까지 안 써졌어요, 계속? Nãy giờ là nó không hiển thị à? 그렇군요. Hóa ra là vậy. 저 혼자 했군요. Tự biên tự diễn. 자, 영생은요. Sự sống đời đời ạ. 써지죠? Bây giờ lên rồi. 두 가지를 알아야 됩니다. Mình phải biết hai điều ạ. 유일하신 참 하나님과 Thứ nhất là Đức Chúa Trời là duy nhất. 예수 그리스도. Và thứ hai là biết đấng Christ Giêsu. 예, 이 그리스도는 Đấng Christ ở đây là 구원자란 뜻이에요. có nghĩa là đấng cứu rỗi à? 우리를 구원해 주실 분이란 뜻이에요. Là đấng sẽ cứu rỗi chúng ta. 그래서 예수님이 우리에게 어떤 일을 해 주셨는지 Đức Chúa Giêsu làm gì cho chúng ta? 그걸 알아야 되는 겁니다. Mình phải biết điều đó à? 그래서 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 이랬잖아요. Bởi vậy nên Kinh Thánh đã nói các ngươi tra cứu Kinh Thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời, đúng không ạ? 왜냐하면 예수님에 대한 말씀이 여기 성경에 기록이 돼 있습니다. Vì trong sách Kinh Thánh có lời ghi chép về Đức Chúa Giêsu ạ. 요한복음 5장 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 5 ạ.
여기 아주 무서운 말씀들이 있습니다. Ở trong này có một lời rất đáng sợ ạ. 요한복음 5장 Giăng đoạn 5 ạ, 39절에 câu 39 ạ. 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고하거니와 이 성경이 곧 내게 대하여 증거하는 것이로다. Các ngươi tra cứu kinh thánh vì nghĩ rằng trong đó có sự sống đời đời. Chính kinh thánh làm chứng về ta. 그런데 40절에 뭐라고 돼 Nhưng câu 있어요? 40 có nói gì ạ? 그러나 너희가 영생을 얻기 위하여 내게 오기를 원하지 아니하는도다. Vậy mà các ngươi không muốn đến với ta để được sự sống đời đời. 원해야지 가는 거예요. Phải muốn thì mới đến được ạ. 간절하게 간구하는 진실하게 간구하는 자를 하나님이 만나 주신다고 했습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng Ngài ở gần những người có tấm lòng kêu cầu và kêu khẩn nài ạ. 그죠? Đúng không ạ? 자, 이 구원을 받으면요. Khi mà nhận được sự cứu rỗi ạ, 로마서 한번 보시죠. chúng 로마서. ta cùng mở sách Roma. 로마서 구원을 받았다는 게 Cái việc mà nhận được sự cứu rỗi ạ, 예, 로마서 1장입니다. như Roma đoạn 1 ạ, 로마서 1장 7절. câu 7 ạ. 로마에 있어 하나님의 사랑하심을 입고 성도로 부르심을 입은 모든 자에게 Biết chưa đi. 7절. Roma đoạn 1 câu 7 ạ. Tôi kính gửi đến tất cả những người yêu dấu của Đức Chúa Trời tại thành Roma là những người được gọi làm thánh đồ. 예, 성도라는 게 뭐예요? Thánh đồ ở đây là sao ạ? 하나님의 사랑을 받은 자다는 Là 뜻이에요. có nghĩa là người đã nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì được gọi là thánh đồ ạ. 자, 로마서 Sách Roma 5장입니다. đoạn 5 ạ. 5장. Sách Roma đoạn 5 ạ. 5장 5절. Đoạn 5 câu 5 ạ. 소망이 부끄럽게 아니함은 우리에게 주신 성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 우리 마음에 부음받음이니. Và hy vọng không làm chúng ta hổ thẹn vì tình yêu thương của Đức Chúa Trời tuôn đổ vào lòng chúng ta bởi Đức Thánh Linh là đấng đã được ban cho chúng ta. 구원받은 사람은요. Người mà đã nhận được sự cứu rỗi à? 하나님의 사랑을 온전하게 깨닫는 거예요. Thì nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời một cách trọn vẹn à? 그러니까 이 감사한 마음이 Bởi 있다니까요. vậy nên có lòng cảm tạ, 주님을 사랑하는 마음이 있다니까요. có tấm lòng yêu thương Chúa. à? 자, 이 영상을 하나 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem một video này ạ. 그 체코에서 만든 영화인데요. Ở đây là một bộ phim được làm ở tại Séc ạ. 예, 그 다리 강에 그 철로 다리가 있습니다. Ở trên một cái dòng sông có một cây cầu và ở trên cây cầu đó thì có một đường ray sắt chạy qua. 이 사람이 그 다리를 관리하는 Và 관리원이에요. người này là người quản lý cây cầu đó ạ. 배가 지나갈 때는 다리를 올려서 Mỗi 지나가게 khi mà 해야지. tàu thủy đi qua thì người này sẽ làm cho cái cây cầu này nâng lên ạ. 기차가 올 때는 다리를 내려서 Khi mà 기차가 tàu hỏa 지나가게 đến ạ, 해줍니다. tàu hỏa đến thì người này sẽ hạ cầu xuống để cho tàu hỏa đi qua. 근데 하루는 자기 아들이랑 같이 일터에 나갔습니다. Và có một ngày ạ, người con trai này đi ra ngoài làm việc với con trai ạ. 이 아들이 이제 놀고 있었는데 Người con trai thì đang ngồi chơi ở bên dưới ạ. 다리가 올라가 있는데 Nhưng mà lúc đấy thấy ạ, cây cầu nó đang kéo lên như thế này. 멀리서 기차가 오는 거예요. Nhưng mà đằng xa thì tàu hỏa đang đi đến ạ. 아이가 깜짝 놀랐어요. Và đứa trẻ rất là sợ ạ. 다리를 내려야 되는데 Bởi vì bây giờ phải hạ cầu ngay lập tức xuống ạ. 안 그러면 위험하잖아요. Nếu không thì sẽ nguy hiểm ạ. 아빠를 불러도 어디 있는지 Nhưng mà 모르겠어요. cậu con trai có gọi thì cũng không biết ba ở đâu ạ. 그 다리 위로 올라갔어요. Nên là cậu đã chạy lên cây cầu 그 다리를 내리려고 하다가 và đang cố để hạ cây cầu xuống. 그 다리 밑으로 기계 속으로 Thì không 끼어버린 may ạ, rơi xuống động cơ của máy ạ. 그걸 아버지가 봤어요. Và người cha đã thấy cảnh tượng đó ạ. 기차는 오고 있어요. Bây giờ tàu hỏa thì đang đến ạ. 다리를 내리면 Nếu như mà 아들이 죽습니다. Nhưng mà nếu bây giờ cha ấn nút hạ cầu xuống thì con trai ở bên dưới chết à? 다리를 내리지 않으면 기차에 탄 많은 사람들이 죽습니다. Nhưng nếu như không hạ cây cầu này xuống thì tất cả những người đi tàu hỏa đó đều sẽ chết à? 아버지 어떻게 할까요? Người cha sẽ làm thế nào chúng ta cùng xem ạ. Vždycky, když svítí, tak víš, že na tebe někdo myslí. Ty jsi hlava. A teď doopravdy. Víš co? Bychom museli
Za hodinu pojede vlak, jo. Za 30 minut pro tebe přijdu a půjdeme nahoru a budeme pouštět šoupátka, jo. Položíme most. No, mostem položíme most, jo? Jo! 30 minut sedět, nikam neběhat. Jo, jasně. Tati, ten vlak jede moc brzo! Láďo! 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 Gì máte Boheň? Boheň. I'm sorry. You are a nice boy, but I'm too beautiful for you. Goodbye, Brad from America.
놀랍고 영원한 신비 지으신 그대로 회복시키 우리의 창조주 그리스도 십자가의 길로 아버지 뜻 이루셨네. 그가 이 땅에 오신 이유 이제 우리에게 맡겨진 그 소망 그 사랑 그 생명 아름답고 눈부신 십자가의 길 우리가 이 땅에 살아가 이유. 예. 요한복음 3장 찾아볼까요? Chúng ta mở sách Giăng đoạn 3. 요한복음 3장 Sách Giăng đoạn 3, 16절입니다. câu 16 à? 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài, hầu cho hễ ai tin con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi. 여기 세상에 누가 포함이 돼 있어요? Thế gian ở đây bao gồm ai à? 여기에 쭈탄 포함돼요, 안 돼요? Chú Thành có bao gồm ở trong này không ạ? 여기에 의잼마이 포함돼요, 안 돼요? Người chị em Mai có bao gồm ở trong này không ạ? 여기에 윤인경 자매님 포함돼요, 안 돼요? Người chị em Duy kia có bao gồm trong này không ạ? 다 들어가잖아요. Tất cả đều bao gồm trong này 예? ạ. 하나님이 이처럼 나를 사랑하신 겁니다. Đức Chúa Trời yêu thương mình đến mức này ạ. 그리고 하나님의 가장 귀한 분, 독생자를 주신 거예요. Ngài đã trao cho mình đấng quý giá nhất là con trai độc nhất của Ngài. 열차에 타고 있는 사람들 보세요. Chúng ta hãy nhìn những cái người đi trên tàu này xem ạ. 무슨 일이 일어났는지 몰라요. Họ không hề biết đã có chuyện gì xảy ra. 그냥 자기 인생을 살아가고 있어요. Họ cứ sống cái cuộc đời của mình thôi ạ. 우리도 몰랐어요. Chúng ta cũng đã không biết ạ. 2000년 전에 예수님 오셔서 Chúng ta không biết được rằng 2000 năm trước đây Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này 우리 죄 때문에 십자가에 못 박히신 것을 우리는 몰랐어요. và Ngài đã bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 알고 보니까 어때요? Nhưng rồi biết rồi thì sao ạ? 야, 하나님이 나를 이처럼 사랑하셨구나. Chúng ta mới biết được rằng Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta đến nỗi. 우리가 하나님의 마음을 좀 이해할 필요가 Chúng ta 있습니다. cũng cần phải hiểu được tấm lòng của Đức Chúa Trời một chút ạ. 하나님이 우리를 구원하시기까지 Để cho có thể cứu vớt được chúng ta ạ. 예, 결코 쉽지가 않았습니다. Điều đó không dễ dàng gì ạ. 에베소서, Chúng ta mở sách Epheso ạ. 에베소 1장입니다. Epheso đoạn 1 ạ. 에베소 1장 Epheso đoạn 1 ạ. 5절 Câu 5 ạ. 그 기쁘신 뜻대로 우리를 예정하사 예수 그리스도로 말미암아 자기의 아들들이 되게 하셨으니 Trong tình yêu thương, Ngài đã định sẵn cho chúng ta địa vị làm con nuôi của Ngài bởi Đức Chúa Giêsu Christ theo mục đích tốt đẹp của ý muốn Ngài. 여기 예정하셨다는 것은 Ở trong này có nói là Ngài định sẵn à? 개인을 예정하셨다는 게 아닙니다. Có không phải là Ngài định sẵn cho cá nhân à? 교회를 예정하셨다는 거예요. Mà là Ngài định sẵn hội thánh à? 예, 그래서 우리 연간 일정을 다 예정해 놨거든요, 우리가. Giống như chúng ta thì có định sẵn cái lịch trình cả năm luôn ạ. 교회 일정을. Lịch trình của hội thánh à? 거기에 참여하면은 예정에 참여되는 거죠. Và mình tham dự vào trong đó là mình tham dự vào trong sự định sẵn đó, đúng không ạ? 누구누구 참여하는지 정해놓은 게 아니잖아요. Chứ 그죠? không phải là định sẵn là ai tham gia, đúng không ạ? 네, 우리 4월 달에 학예 수양회 있습니다. Giống như tháng 4 này chúng ta sẽ có hội tu dưỡng mùa hè. 네, 예정돼 있잖아요. Nó có dự kiến, dự định ạ. 또 아직 누가 참여하는지는 몰라요. Vẫn chưa biết là ai sẽ tham gia. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy à? 교회를 예정하신 거예요. Ngài dự kiến hội thánh à? 그래서 Ngài dự định hội thánh à? 구원을 받으면 이 예정에 참여되는 Và 겁니다. khi mà mình nhận được sự cứu rỗi và mình tham gia vào trong cái sự dự định này à? 4절 Câu 4 à? 곧 창세 전에 그리스도 안에서 우리를 택하사 Ngay cả trước khi sáng thế, Ngài đã chọn chúng ta trong đấng Christ.
언제부터 준비하셨어요? 우리를 구원하시기 위해서? Ngài đã chuẩn bị sự cứu rỗi này cho chúng ta từ khi nào ạ? 창세전부터. Từ khi sáng thế à? 예. 6,000년 전부터 준비하신 Chúa 거예요. đã chuẩn bị điều này từ 6.000 năm trước à? 하나님이 세상을 만드시기 전부터 Từ ngay trước khi Đức Chúa Trời tạo dựng thế gian này, 아담을 만드실 때 이미 từ lúc 아담이 실패할 것을 아셨습니다. từ lúc tạo dựng Adam, Đức Chúa Trời đã biết Adam sẽ thất bại rồi à? 그래서 예수 그리스도를 보내서 죄를 사해 주실 것을 다 계획해 놓으신 Nên Ngài 거예요. đã kế hoạch việc gửi Đấng Christ Giêsu đến để hoàn tất công việc cứu chuộc à? 그 6,000년 동안 Và trong 6.000 năm đó, 하나님의 마음이 어땠을까요? tấm lòng của Đức Chúa Trời liệu như thế nào ạ? 너무 힘들었겠죠. Có lẽ là rất mệt mỏi đúng không ạ? 이 선물도요. 선물을 보면은 Ở trong món quà, 예, 이게 선물하는 게 어렵습니다. 그죠? cái việc chuẩn bị quà là điều khó à? 아무거나 주는 선물도 있고 Cũng có thể có món quà là chúng ta cho bừa cái gì đó à? 정말 그 사람에게 무엇이 필요한지 고민해서 주는 선물이 있잖아요. Nhưng cũng có món quà là chúng ta phải suy tư, suy nghĩ xem cái này nó có cần thiết với người kia không ạ? 예, 그 선물은 다를 거예요. 그죠? Món quà đó sẽ khác đúng không ạ? 하나님은 우리에게 가장 필요한 것을 6,000년 동안 고민하신 Đức 겁니다. Chúa Trời suy nghĩ, suy tư điều cái cần thiết nhất cho chúng ta trong suốt 6.000 năm qua. 얼마나 정성스럽게 준비하신 Ngài 겁니까? đã chuẩn bị một cách thành tâm biết bao nhiêu ạ? 그걸 우리가 이제 알게 된 거죠. Bây giờ chúng ta mới biết điều này à? 하나님의 사랑을 생각할 때 Khi mà chúng ta suy nghĩ đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời à? 우리가 그 사랑을 좀 보답하면서 살아야 될 거예요. Chúng ta phải sống và vừa báo đáp cái tình yêu thương này à? 아까 마지막 장면에 Nãy ở trong cái cảnh cuối cùng à? 이 아버지가 이제 그 열차에 타고 있던 여자분을 만나는 그 장면이 있잖아요. Có cái cảnh mà người cha này đã gặp cái người phụ nữ đã đi chiếc tàu đó đúng không 그 ạ? 여자분은 마약을 하는 사람이었잖아요. Người phụ nữ đó vốn dùng ma túy đúng không ạ? 그런데 그날 열차가 사고 나서 죽을 수 있었던 거예요, 그 사람이. Ngày hôm đó người đó đã suýt chết vì cái tai nạn đấy đúng không ạ? 그런데 아들이 희생됨으로 Nhưng bởi sự hy sinh của con trai người kia 살아났죠. mà người này đã được sống lại. 그런데 가정을 이뤄서 Nên là người này 여자가 lập gia đình, 아이를 낳고 sinh con 잘 살고 và 있잖아요. đang sống tốt à? 그러니까 이 아버지가 어떻게 해요? Bởi vậy nên người cha 웃잖아요. làm sao? 웃어. Người cha này đã 하나님의 cười 마음을 đúng không ạ? 표현한 거예요. 이것이 하나님의 마음을 표현한 Ở 거예요. đây là đang biểu hiện về tấm lòng của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 우리에게 뭘 원하실까요? Đức Chúa Trời muốn điều gì ở chúng ta? 우리가 잘 사는 거 원하시는 거예요. Đức Chúa Trời muốn chúng ta có thể sống tốt à? 우리가 주 안에서 잘 살아가는 거, 성장하고 살아가는 거. Chúa muốn chúng ta sống tốt và trưởng thành ở trong Chúa à? 그걸 원하시는 겁니다. Đó là điều mà Chúa muốn à? 그때 하나님은 웃으실 거예요. Lúc đó Đức Chúa Trời sẽ cười à? 그리고 이 구원은 나만 구원받고 끝나면 절대 안 되죠. Và sự cứu rỗi này nếu như chúng ta để bản thân mình nhận xong không mỗi chúng ta nhận xong là thôi không được à? 우리가 당연히 가족들한테 전해야 됩니다. Đương nhiên là mình phải truyền giảng cho gia đình của mình cũng biết điều 또 này à? 우리 주변 사람들한테 전해야 됩니다. Và chúng ta cũng phải truyền giao cho những người xung quanh mình nữa à? 우리가 이렇게 집회하는 것은요. Cái việc mà mọi người tổ chức hội thảo như thế này à? 천하보다 귀한 영혼을 건지기 위해서 하는 겁니다. Là để cứu vớt một linh hồn còn quý hơn cả thiên hạ. 나만 천국 가면 안 되잖아요. Mình không được để chỉ mình được vào thiên đàng à? 우리 주변 사람들 다 같이 이 값없이 받는 그 은혜에 참여해야 됩니다. Chúng ta phải giúp cho những người xung quanh của chúng ta có thể được tham gia vào trong ân điển mà không phải trả một giá nào này à? 그래서 오늘 말씀 못 드린 부분은요. 다음 주에 이어서 Những 말씀드리겠습니다. nội dung nào mà chưa được chia sẻ ngày hôm nay thì chủ nhật tuần sau thầy sẽ nối tiếp, chia sẻ tiếp ạ. 구원받은 사람이 어떻게 살아야 되냐? Là những người đã nhận được sự cứu rỗi rồi, vậy thì phải sống như thế nào? 이 베드로전서 1장에 보면요. Ở trong sách Phi-e-rơ nhất, 우리를 거듭나게 하사 산 소망이 있게 하시며 ở 이랬습니다. trong đó có nói rằng ạ, chúng ta được tái sinh để có một hy vọng sống. 구원받는 것은 다시 태어나는 거예요. Cái việc nhận được sự cứu rỗi có nghĩa là được sinh lại à? 아이가 태어나면 어떻게 해요? Khi mà một đứa trẻ được sinh ra thì thế nào ạ? 성장이 있어야 Nó 되잖아요. sẽ phải có cái sự trưởng thành đúng không ạ? 그리고 성장이 되면은 Và khi mà trưởng thành rồi ạ, 또 합당한 그런 일을 하며 살아가잖아요. thì nó sẽ phải làm những cái việc tương xứng và sống đúng không ạ? 하나님 안에서도 Thì 마찬가지입니다. trong Đức Chúa Trời cũng vậy à? 구원받은 사람은 반드시 자라야 돼요. Người đã nhận được sự cứu rỗi thì phải lớn lên à? 그래서 어떻게 하면 하나님 안에서 바르게 살아갈 수 있는지 다음 주에 Lần sau 말씀드리겠습니다. thầy sẽ chia sẻ cho mọi người, một người đã nhận được sự cứu rỗi thì sẽ phải sống như thế nào ạ? 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng nguyện kết thúc ạ.
살아계신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hàng sống 우리를 구원하시기 위해서 많은 것을 준비하시고 để cứu rỗi chúng con mà Chúa đã chuẩn bị rất nhiều điều 또 많은 정성을 들이신 것 저희가 알고 있습니다. và chúng con cũng biết là Chúa để rất nhiều sự thành tâm ở trong đó. 우리가 성장함으로 주님의 마음을 조금이라도 이해하며 살아갈 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để bởi sự trưởng thành của chúng con mà chúng con có thể hiểu được dù chỉ là một chút ít tấm lòng của Chúa. 주님의 크신 은혜를 깨닫고 보답하며 살아갈 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể nhận biết ân điển to lớn của Chúa và sống báo đáp. 주님 한 주간 하나님 말씀 전하게 해주셔서 너무나 Chúng con 감사드립니다. cảm tạ Chúa vì Ngài đã giúp cho chúng con có thể một tuần truyền giao về lời của Chúa. 이번의 말씀들은 귀한 영혼들 또 하나님 앞에 자녀가 되고 또 영원한 것을 상속받는 상속자가 될 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho những linh hồn quý giá nghe trong lần này có thể nhận được món quà sự cứu rỗi của Chúa và có thể trở thành người sở hữu sự đời đời. 또 우리만 이 귀한 것을 알고 끝나는 것이 아니고 또 주변 사람들에게 전할 수 있도록 인도해 주시기 Xin 원합니다. Chúa Ngài dẫn dắt giúp đỡ để không chỉ chúng con có thể nhận được điều quý giá này mà chúng con có thể truyền giao cho những người xung quanh. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.